Ta ở âm phủ lập được 999 đại công, vừa mới được sắc phong làm âm ty, đã bị Diêm Vương đá một phát lên dương gian. Nhưng ta vừa đặt chân xuống đất đã ngây người, bởi vì tận thế kinh hoàng đã giáng xuống. Dương gian bây giờ cũng đầy giấy quỷ, hơn nữa còn có người ký khế ước với quỷ, trở thành ngựa quỷ sư. Lúc này trước mặt ta đang có một nam một nữ. Người đàn ông trung niên nhìn quỷ khí đậm phát ra từ người ta, rồi nói với cô gái: quỷ khí đậm thế này, nói em là không chỉ cấp hung hiểm đâu, mau dùng thủ đoạn đạo gia đối phó nó đi. Cô gái trẻ nghe vậy vội lấy ra một sấp bùa vàng, đi vòng quanh ta một lượt rồi ném bùa vây kín ta ở giữa. Tiếp đó lại rút ra một thanh kiếm gỗ đào lao thẳng về phía ta. Ta vừa thấy buồn cười, mới về dương gian đã gặp chúng đồ thần kinh. Vừa nghĩ vậy, ta tiện tay xé sạch đám bùa quấn quanh mình. Cô gái trẻ thấy cảnh đó thì đứng hình luôn. Con quỷ hung dữ như vậy mà đến bùa cũng không sợ. Cô gái trẻ không chịu tin, lại lấy ra một lá bùa tím, dán thẳng lên đầu ta. Ta nhíu mày giật lá bùa xuống, vô thành một cục rồi tiện tay ném đi. Sau đó quát cô ta. Nói rồi ta giật luôn thanh kiếm gỗ đào trong tay cô ta, bẻ gãy cái giấc. Cô gái trẻ hoàn toàn hoảng loạn, mọi thủ đoạn đều vô dụng với ác quỷ này. Thế là cô ta chẳng nghĩ ngợi gì, quay đầu chạy ra hét lớn: chú Lý, mau chạy, con quỷ này lợi hại quá. Nghe vậy ta càng tức hơn, cô mới là quỷ ấy, cả nhà cô đều là quỷ, đúng là xúi quẩy. Vừa tới đã gặp may đồ dở hơi. Cùng lúc đó, ở cách đó không xa, một bóng người tóc tai bù xù đang lơ lửng giữa không trung, miệng còn lẩm bẩm: quỷ khí đậm quá, nếu nuốt được hắn, nhất định ta sẽ mạnh hơn. Vừa nói, cô ta vừa nhanh chóng bay về phía ta, nhưng đột nhiên cô ta chấn động, rồi quay đầu bỏ chạy ngay. Sao có thể chứ, loại nhân vật lớn như vậy sao có thể xuất hiện ở dương gian? Chẳng lẽ bức màn ngăn cách âm dương đã hoàn toàn biến mất rồi? Thì ra 7 năm trước, bức màn ngăn cách hai giới âm dương đã vỡ tan. Chỉ sau một đêm, vô số quỷ tràn hết lên dương gian, mà nữ quỷ này cũng là một trong số đó. Phải biết rằng thực lực càng mạnh, xác suất lên được dương gian càng thấp. Cô ta không hiểu nổi, tồn tại cấp âm tí như ta làm sao lại có thể xuất hiện ở dương gian. Đúng lúc ấy, phía sau cô ta vang lên tiếng quát của ta: đứng lại cho ta. Lời vừa dứt, một luồng uy áp khủng bố đã lập tức bao trùm lấy nữ quỷ. Nữ quỷ vội quay người cầu xin: Mộc Lâm đại nhân tha mạng. Ta ngờ vực hỏi: người biết ta à? Thì ra nữ quỷ này cũng là quỷ của Dạ Đô. 7 năm trước từng gặp ta khi ta còn là âm sai. Ta cũng biết được từ miệng cô ta rằng dương gian giờ đã thành thế giới người quỷ cùng tồn tại. Quỷ muốn tích lũy quỷ khí, có kẻ ký khế ước với con người, có kẻ thì chiếm cứ một vùng, tự mình tu luyện. Sau khi hiểu rõ tình hình, ta nói với nữ quỷ: sợ, ta sẽ không làm hại ngươi đâu. Nữ quỷ nghe vậy vội cảm tạ, rồi chuẩn bị rời đi. Nhưng cô ta vừa quay người, ta đã đột ngột đưa tay ra, vỗ lên người nữ quỷ, miệng quát một tiếng chấn. Ngay sau đó, nữ quỷ lập tức biến mất. Chúc mừng ngài nhận được quỷ ký. Quỷ nhãn, cuối cùng cuốn trấn quỷ thư xuất hiện trong đầu ta từ 7 năm đã mở ra trang đầu tiên. Tên Trần Hy, cảnh giới không hiểm cấp, kỹ năng quỷ nhãn, sản lượng minh tệ 20 mỗi ngày. Ghi chú: cảnh giới càng cao, sản lượng minh tệ càng nhiều. Xem xong, mắt ta sáng lên. Minh tệ được ngưng tụ từ rất nhiều quỷ khí. Bất kể là quỷ hay âm sai, đều có thể dùng minh tệ để tăng cảnh giới. Muốn được sắc phong làm âm sai, càng cần lượng lớn minh tệ. Vì vậy minh tệ chính là nhu yếu phẩm để tu luyện. Mà bây giờ chỉ cần bắt được một con quỷ cấp hung hiểm, mỗi ngày ta đã có thể thu được 20 minh tệ. Vậy nếu bắt 10 con quỷ cấp hung hiểm, mỗi ngày sẽ có 200 minh tệ. Một năm là hơn 6 vạn minh tệ. Phải biết rằng hồi còn làm âm sai ở âm gian, lương một năm của ta còn chưa tới 100 minh tệ. Lần đầu tiên ta cảm nhận được sự bá đạo của trấn quỷ thư. Cùng lúc đó, toàn bộ quỷ thể của nữ quỷ xuất hiện trong một không gian trống trải, bốn phía đều là tường. Chỉ thấy cô ta vừa bay loạn xạo, vừa hét lớn: thả ta ra mau. Khoan đã, sao quỷ khí ở đây lại đậm đặc như vậy, còn đậm hơn cả âm gian nữa? Phải biết rằng khi Trần Hy còn ở dương gian, muốn tích góp được chút quỷ khí, cô ta phải tiêu tốn rất nhiều thời gian và sức lực. Nhưng ở nơi này, cô ta chỉ cần hít lượng quỷ khí nhận được đã còn nhiều hơn cả số quỷ khí cô ta tích góp bên ngoài. Nơi này đúng là thiên đường của lệ quỷ. Nhưng còn chưa kịp vui mừng, chỉ trong chớp mắt cô ta lại xuất hiện trước mặt ta. Ta nhìn Trần Hy mặt mày đầy hoảng hốt rồi hỏi: người muốn ta thả người à? Trần Hy vội lắc đầu: được ngài thu lưu là phúc phận của ta. Cô ta đâu có ngốc, có một nơi quỷ khí nồng đậm để ở, ai lại muốn rời đi chứ? Kẻ ta gật đầu rồi hỏi tiếp: quỷ nhãn có tác dụng gì? Quỷ nhãn là quỷ kỹ của ta, sau khi dùng, nó có thể nhìn thấy cấp bậc và quỷ kỹ của những con quỷ khác. Ta xoa cằm trầm ngâm: quỷ nhãn này với người khác có thể chỉ bình thường, nhưng với ta thì đúng là như hổ mọc thêm cánh. Vì không gian trong trấn quỷ thư có hạn, không thể thu hết mọi loại quỷ vào, cho nên ta hoàn toàn có thể dựa vào quỷ nhãn để đi tìm những con quỷ mạnh hơn. Trần Hy cũng lập tức hiểu ra ý của ta, lên nịnh nọt nói: Mộc đại nhân, ta biết một con quỷ cấp khủng bố, với thực lực của ngài chắc chắn có thể thu phục. Để ta dẫn ngài đi, được không? Thế là dưới sự chỉ đường của Trần Hy, chẳng bao lâu ta đã đến trước một ngôi làng. Ta vừa định đi vào, thì một ông lão đã gọi ta lại: cậu trai trẻ, cậu cũng tới vì thứ ở bên trong sao? Đó là một con quỷ cấp hung hiểm đấy, tốt nhất cậu đừng vào, coi chừng mất mạng. Ngay lúc ta định nói mình không sợ, thì vừa hay có hai chiếc Mercedes chạy tới. Sau khi cửa xe mở ra, một người phụ nữ xinh đẹp bước xuống, cùng 5 người đàn ông trẻ tuổi ngoài 20. Vân lão, đây là những người tôi đưa tới cho ông thấy đã đủ chưa? Ông lão đánh giá 5 vị ngự quỷ sư kia, rồi gật đầu nói: 3 người cấp 3, 2 người cấp 2. Đủ rồi. Người phụ nữ trẻ nghe vậy khẽ cười:
Vân lão, lần này phải trông cậy vào ông rồi, xin ông nhất định phải giúp tôi bắt được con quỷ cấp hung hiểm ở bên trong người phụ nữ trẻ này để có thể bắt được con quỷ kia. Đã bỏ ra tới hơn 3 triệu, mới mời được 5 vị ngự quỷ sư tới. Hơn nữa còn đưa cho Vân lão 2 món quỷ khí để nhờ ông ra tay. Sở dĩ cô ta bỏ ra cái giá lớn như vậy là bởi chỉ cần bắt được quỷ cấp hung hiểm, rồi ký khế ước thành công, cô ta sẽ trở thành ngự quỷ sư cấp 3, hoàn toàn ổn định địa vị trong gia tộc. Nghĩ tới đây, cô ta phất tay lạnh giọng nói, phong tỏa đường lại. Ngay sau đó cô ta quay người đi theo Vân lão vào làng, còn mấy tên vệ sĩ cô ta mang theo thì vội vàng dựng rào chắn đường, chặn đường lại, không cho ai vào làng. Thấy vậy, tôi thử hỏi mấy tên vệ sĩ, tôi vào được không? Nhưng mấy tên vệ sĩ trước mắt cứ như không nghe thấy lời tôi nói, coi tôi như không tồn tại. Tôi cũng không vội, chỉ đứng cách đó không xa nhìn về phía ngôi làng, không biết có phải bị ảnh hưởng gì không, mà tôi thấy trời càng lúc càng đúng. Lúc đó, trong làng chợt vang lên tiếng kêu cứu của cô gái trẻ kia. Lúc này, cô gái trẻ đó đang bị một làn khói đen bao bọc, khiến cả người cô ta không thể cử động. Thứ duy nhất có thể làm chỉ là kêu cứu thật lớn. Ngay lúc cô ta tuyệt vọng nhất, tôi từ trên trời đáp xuống, quát lớn, cút cho ta. Làn khói đang quấn lấy người phụ nữ lập tức rời ra. Vừa nhìn thấy tôi, cô gái trẻ vội vàng kêu lên, cứu tôi với, đưa tôi ra ngoài, tôi sẽ cho anh thật nhiều tiền. Mắt tôi sáng lên, dạo này tôi đúng là đang thiếu tiền. Thế là tôi vươn tay tóm lấy cô ta, xách cô ta lùi dần ra cửa làng, đặt cô ta xuống xong, tôi nói, cô ở đây đi, để tôi vào xem thử. Cô gái trẻ vội ngăn tôi lại, đừng đi, con quỷ bên trong rất mạnh, là các khủng bố, anh sẽ mất mạng đấy. Tôi chẳng để ý tới cô ta, lặng lặng đi thẳng vào giữa làng. Chẳng bao lâu sau, tôi đã nhìn thấy thi thể của 5 tên ngự quỷ sư, một bàn tay dính đầy máu bất ngờ đặt lên vai tôi. Vừa quay đầu lại, tôi liền thấy ông Vân mặt đầy máu đang đứng phía sau mình. Tiểu huynh đệ, tôi cho cậu 3.000 minh tệ, mau đưa tôi đi. Trong lúc nói chuyện, ông ta vẫn đảo mắt nhìn quanh, rõ ràng là đang sợ con quỷ kia bất ngờ xuất hiện. Nhưng tôi không để ý tới ông Vân, mà trực tiếp lao về phía làn xương đen trước mặt. Sau đó thò tay vào trong, rồi kéo mạnh một cái, một bóng đen lập tức bị tôi kéo thẳng ra khỏi làn xương. Trước mắt tôi cũng hiện ra thông tin của con quỷ này: sở hành, cảnh giới cấp khủng bố, quỷ kỹ hồn liên. Sau khi dùng hồn liên, có thể chế đối phương tấn công, rồi tung ra đòn chí mạng. Nhìn dòng thông tin lơ lửng trước mắt, tôi thầm tạp lưỡi, quỷ nhãn này đúng là mới chạm mặt một cái đã nhìn thấu toàn bộ thông tin của lệ quỷ. Còn sở hành thì đang nghe răng trợn mắt muốn phản tay chân hắn, căn bản không thể nhúc nhích. Hắn đâu biết rằng vừa rồi tôi đã dùng âm thuật chuyên quấn quỷ thuật, khóa chặt toàn bộ sức mạnh của hắn. Ông Vân nhìn cảnh đó mà tên này mạnh đến vậy sao? Chỉ tiện tay chụp một cái đã bắt được lệ quỷ. Xem ra lần này ông ta nhìn lầm thật rồi. Còn tôi thì đang hỏi sở hành, hắn là quỷ của Nại Hà Kiều hay là quỷ của quỷ vực? Người dương gian đâu có biết, thật ra âm gian hiện giờ được chia thành 3 thế lực lớn. Phía Diệp Đô do Diêm Vương đứng đầu là một thế lực, mà tôi với Trần Hy đều thuộc về phe Diệp Đô. Quỷ ở Diệp Đô khá cân bằng, rất ít khi hại mạng người. Còn quỷ ở Nại Hà Kiều thì phân hóa khá nghiêm trọng, loại hại người cũng có, loại không hại người cũng có. Về phần quỷ của quỷ vực thì đứa nào cũng thích hại người, con nào con nấy đều dính đầy máu tanh, tính tình hung bạo. Sở hành không trả lời thẳng câu hỏi của tôi, mà chỉ gào lên chửi với om sòm. Tôi cũng lời nhiều lời lấy sở hành, rồi nện mạnh hắn xuống đất lần nữa. Âm một tiếng, mặt đất bị đập lõm thành một cái hố lớn. Ngay sau đó, ống quỷ của sở hành rõ ràng nhạt đi không ít. Tôi lại chộp lấy hắn, tiếp tục nện mạnh xuống đất. Cứ qua lại vài lượt như vậy, đến khi sở hành gần như sắp bị đánh tan hồn, hắn mới mở miệng van xin nhân tha mạng. Tôi là quỷ của quỷ vực. Nghe vậy, tôi lại đập hắn thêm một cái thật mạnh. Thứ ta ghét nhất chính là đám quỷ quỷ vực. Ngay sau đó tôi liên tiếp hỏi sở hành thêm mấy câu. Quỷ vực ở Dương Giang có bao nhiêu sai, kẻ mạnh nhất là thực lực cấp nào? Nhưng sở hành chỉ lắc đầu bảo không biết. Tôi đành bỏ ý định hỏi tiếp, sau đó đặt tay lên trán sở hành. Ngay sau đó, sở hành biến mất ngay tại chỗ. Đinh, chúc mừng ngài nhận được quỷ kỹ. Trang thứ 2 của trấn quỷ thư cũng hiện thêm thông tin của sở hành. Mỗi ngày hắn có thể sản sinh 40 minh tệ. Xem ra quỷ bắt được, cảnh giới càng cao thì sản lượng minh tệ sẽ tăng gấp bội, mà chỉ cần tôi tích góp đủ sau này hoàn toàn có thể trở thành tồn tại cấp quân chủ. Ông Vân thấy lệ quỷ đã cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Ông ta nhìn cánh tay bị bất lực thở dài. Chuyến này đúng là lỗ, chỉ mất 3 món quỷ khí mà còn cún mất một cánh tay. Sau đó ông ta lập tức cúi đầu cảm tạ tiểu huynh đệ, ta tạ ơn cứu mạng. Vừa nói, ông ta vừa móc ra 3.000 minh tệ đưa cho tôi. Tôi nhận lấy minh tệ, đang định xoay người rời đi thì rắc một tiếng, ánh đèn trắng xám từ 4 phương 8 hướng dọi. Ngay sau đó, mấy chiếc xe bán tải chạy vào. Khi xe dừng lại, một đám người mặc áo gió màu đen, trong đó có một người phụ nữ lên tiếng. Chúng tôi là người của ngự quỷ. Xin hỏi con quỷ cần bắt đang ở đâu? Ông Vân vừa nghe đã hiểu ngay đây là viện binh. Thế là ông ta vội nói, lệ quỷ đã bị đẩy lui rồi. Vừa dứt lời, người phụ nữ trẻ tôi cứu lúc trước đã lảo đảo đi ra. Cô ta ai này nói với ông Vân, ông Vân, xin lỗi, vì cháu mà ông mất một cánh tay. Ông Vân bất lực đáp, Tiên Vân, không trách cháu, chỉ trách ta quá tư phụ, không điều tra trước, không tìm hiểu rõ cấp bậc của con. Tiên Vân lại quay sang nhìn tôi hỏi, ân nhân, ngài không sao chứ? Con quỷ đó không làm ngài bị thương chứ? Tôi lắc đầu bảo không sao. Tiên Vân lập tức sắp xếp một chiếc xe đưa tôi tới nghỉ tại một khách sạn sang trọng. Sáng sớm hôm sau, người phụ nữ của ngự quỷ xã tối qua phòng tôi. Xin chào, tôi là Lý Băng, phó xã trưởng ngự quỷ xã Thành Tiên Vân đã giới thiệu sơ qua cho tôi về đây là một cơ quan của nhà nước, hầu như khu vực nào cũng có.
Còn chưa đợi tôi hỏi Lý Băng Yên đến đây làm gì. Nếu ngài cần tìm người hay tìm quỷ, chúng tôi đều có thể cung cấp tin tức cho ngài. Nếu ngài gặp phiền phức, chúng tôi còn có thể cung cấp cho ngài một vài sự hỗ trợ về thế lực. Nghe xong, tôi không từ chối ngay. Tôi vừa mới trở lại Dương Gian, vẫn chưa rõ rốt cuộc Dương Gian bây giờ ra sao. Thế là tôi lên tiếng, tôi sẽ suy nghĩ kỹ xem có nên gia nhập hay không. Lý Băng Yên nghe vậy cũng không thất vọng, mà chỉ lịch sự chào tạm biệt, rời khỏi khách sạn. Người đàn ông đi theo sau Lý Băng Yên, bất mãn cảm giảm. Chị Yên, cô ta chỉ là một ngự quỷ sư thôi. Chị cần gì phải hạ mình như vậy để mời cô ta gia nhập? Lý Băng Yên dùng giọng rất nghiêm túc nói. Cô ta đã bắt được quỷ cấp khủng bố. Người đàn ông theo bản năng phản bác. Chẳng phải Lão Vân nói cô ta chỉ đánh đuổi con quỷ cấp khủng bố thôi sao? Lẽ nào Lão Vân nói dối? Ngay sau đó, hắn chợt nghĩ Mạc Lâm có thể bắt được quỷ cấp khủng bố. Vậy nghĩa là cô ta chắc chắn đã khế ước với một con quỷ cấp khủng bố, tức là ngự quỷ sư. Nếu cô ta thật sự bắt được con quỷ cấp khủng bố tối qua, chẳng phải điều đó có nghĩa là cô ta con quỷ cấp khủng bố sao? Nghĩ tới đây, người đàn ông hít ngược một hơi lạnh. Lúc này hắn mới hiểu vì sao Lý Băng Yên lại hạ mình đến vậy. Ở phía bên kia, tôi thì ngồi trên sofa, uống nước ngọt, ăn đồ ăn vặt, xem tivi, tận hưởng cảm giác được làm người lần nữa. Đợi đến khi ăn no uống đủ, tôi mới lấy ra cuộn trục vàng mà Diêm Vương đưa cho mình. Mở ra rồi, trên đó là lời nhắn của Diêm Vương. Quỷ vực và Nại Hà Kiều đã ở Dương Gian, xây dựng thế lực của riêng mình. Còn phe Dạ Đô chúng ta ở Dương Gian lại chẳng có chút nền. Con lần này lên Dương Gian nhất định phải cẩn thận. Tử Thượng Khinh Nhu đang bị quỷ của quỷ vực truy sát, nếu có thể, còn nhất định phải giúp cô ấy thoát. Tôi xoa cầm trầm ngâm. Theo ý của Diêm Vương, hai thế lực lớn này ở Dương Gian đều sống rất tốt, chỉ có phe Dạ Đô là khá chật vật. Con Tử Thượng Khinh Nhu được nhắc trong cuộn trục là học tỷ của tôi. Trước kia khi tôi làm âm sai, cô ấy đã giúp tôi không ít. Hơn nữa, trong tất cả âm sai, thực lực của cô ấy mạnh. Diêm Vương mới tiêu hao rất nhiều minh tệ đưa cô ấy lên Dương Gian phát triển trước. Tính ra cũng đã 3 năm rồi. Xem ra vị học tỷ này của tôi không những không gây dựng được thế lực gì, thậm chí còn bị quỷ của quỷ vực truy sát. Ngay sau đó tôi nghĩ tới ngự quỷ xã mà Lý Băng Yên đã nhắc tin tức của bọn họ. Chắc tôi có thể tìm được học tỷ. Hơn nữa dựa lưng vào cây lớn thì mát. Tính thế nào thì gia nhập cũng không lỗ. Vì vậy tôi lấy điện thoại ra liên lạc với Lý Băng Yên, nói rằng mình đồng ý gia nhập ngự quỷ xã. Điều tôi không ngờ là cô ấy và Tiên Vận đến rất nhanh. Lý Băng Yên mang cho tôi một chiếc điện thoại chuyên dụng và một tấm thẻ. Sau khi khách sáo đôi câu, cô ấy rời đi. Lúc này Tiên Vận đứng bên cạnh, mời nói rõ mục đích đến đây. Ca, anh có thể giúp tôi bắt một con quỷ không? Tôi sẽ không để anh ra tay uổng công. Tôi sẽ tặng anh một món quỷ khí. Nói rồi, Tiên Vận lấy ra một cái chuông nhỏ. Tôi nhìn qua một cái là biết đây là một món quỷ khí không tệ, nhưng đối với tôi thì không có tác dụng gì mấy. Thấy tôi không nói gì, Tiên Vận lại bổ sung, tôi còn có thể đưa anh thêm 10 triệu tiền mặt, một căn nhà kèm một chiếc dâu đến Jersey. Cô ấy thật sự quá sốt ruột, muốn bắt được một con quỷ mạnh. Mấy anh trai em gái của cô đều đã là ngự quỷ sư. Nếu cô ấy không thể trở thành ngự quỷ sư, sau này ở nhà họ Tiên, tiếng nói của cô ấy sẽ càng lúc càng yếu. Tôi suy nghĩ chốc lát rồi nói, nếu cô có thể giúp tôi tìm một người tên Tử Thượng Khinh Nhu, một âm sai Dạ Đô, thì tôi sẽ đồng ý giúp cô bắt một con. Vừa dứt lời, Tiên Vận đã kích động đáp ngay. Tôi vừa khéo biết một vị âm sai Dạ Đô, nhưng không biết có phải người anh muốn tìm hay không. Nghe vậy, tôi hết sức bất ngờ. Không ngờ, chỉ tiện miệng hỏi một câu mà đã có manh mối. Thế là tôi truy hỏi, vị âm sai mà cô nói đang ở đâu? Tiên Vận chợt nhớ ra điều gì đó, sắc mặt khó coi nói, vị âm sai đó hiện giờ đang bị đem đi đấu giá. 2 giây sau, cô ấy không nhịn được lùi lại 2 bước. Chỉ thấy trên người tôi tỏa ra uy áp đáng sợ. Tôi lạnh giọng hỏi, đấu giá ở đâu? Tiên Vận vội run giọng đáp, ở Tịnh Từ Đường. Rất nhanh, tôi đã từ miệng Tiên Vận biết được, trước kia Tịnh Từ Đường chỉ là một đạo quán xuống cấp, gần như chẳng có tiếng tăm gì. Nhưng 7 năm trước, tận thế kinh hoàng giáng xuống, quỷ quái hoành hành, loài người trở thành tồn tại thấp kém nhất. Còn Tịnh Từ Đường thì nhờ bùa chú, kiếm đào một các loại đã bắt được không ít quỷ. Thế là trong 7 năm qua, Tịnh Từ Đường dần dần trở thành một đạo quán khá có tiếng. Tiên Vận nói xong thì nhìn tôi một cái, rồi mới dè dặt lên tiếng. Hiện tại Tịnh Từ Đường không chỉ có 2 ngự quỷ sư cấp 4 trấn giữ mà còn có 5 ngự quỷ sư cấp 3 nữa. Anh cứ đi như vậy rất nguy hiểm. Nghe xong, tôi nói thẳng, cô cứ dẫn tôi tới đó, những chuyện khác cô không cần lo. Sau khi xong việc, tôi sẽ giúp cô bắt một con quỷ. Tiên Vận thấy không khuyên được, chỉ đành gật đầu đồng ý. Nhưng chúng tôi vừa xuống tới đại sảnh khách sạn thì nghe thấy, chị Tiên Vận, chị định đi đâu vậy? Tiên Vận cau mày, đừng cản đường, tôi có việc quan trọng phải làm. Khinh thường châm chọc, việc quan trọng, ý chị là chuyện tối qua hại chết 5 bị ngự quỷ sư ấy à? Hay là chuyện chị đem mấy món quỷ khí hiếm hoi còn lại của gia tộc? Hay là chuyện chị là gia chủ tạm quyền mà chưa tới 1 tháng đã tiêu gần 1 vạn minh tệ? Lão gia tử đang rất giận, muốn tước bỏ quyền gia chủ tạm thời của chị, đồng thời bắt chị cấm túc nửa năm. Sắc mặt Tiên Vận lập tức tối sầm lại, xem ra cô ấy đã bị người trong gia tộc nhắm vào. Còn chưa đợi Tiên Vận nói gì, tên đầu chọc phẩy tay. Ngay sau đó 2 gã lực lượng phía sau hắn đến bước lên trước, định đưa Tiên Vận đi. Thấy vậy, tôi bực bội quát lên, cút ngay. Tên đầu chọc đánh giá tôi từ trên xuống dưới, rồi khinh thường nói, mà cái bộ đồ rách nát thế kia mà Tùng mình là nhân vật gì à? Tao khuyên mày đừng xen vào việc của người khác. Tôi lời nói nhảm thêm, nhấc chân đạp một cú, đá văng tên đầu chọc ra ngoài. Sau đó tôi chẳng ngoái đầu lại, dẫn theo Tiên Vận. Cùng lúc đó, buổi đấu giá của Tịnh Từ Đường đã sắp đến hồi kết, nhưng món đem ra đấu giá đều đã bán, nhưng âm sai vẫn chưa được mang ra. Vì thế mọi người đều bắt đầu tỏ ra bất mãn. Đúng lúc ấy, một người đàn ông trung niên mỉm cười nâng một chiếc lồng gỗ lên, rồi bước ra ngoài. Đừng vội, âm sai, đây chẳng phải đã mang ra rồi sao? Tất cả mọi ánh mắt đều đổ dồn lên chiếc lồng gỗ. Chỉ thấy bên ngoài lồng phủ một tấm vải đen, trên đó viết ký những ký tự đỏ chằng chịt. Người đàn ông trung niên từ từ vén một nửa tấm vải đen lên, để lộ một bóng người đen thu nhỏ bên
bên trong. Rồi hắn nói, đây chính là âm sai. Nếu trong số các người có ai ký được khế ước với hắn, ít nhất cũng sẽ trở thành ngự quỷ sư cấp 5, thậm chí là ngự quỷ sư cấp 6. Nghe vậy, ai nấy đều nóng lòng muốn thử. Nhưng khi người đàn ông trung niên báo giá khởi điểm là 2 vạn minh tệ, đám đông đang xôn xao, lập tức im phăng phắc. Qua một lúc lâu, vẫn chẳng có ai ra giá. Bỗng một thanh niên lên tiếng hỏi, không bắt được chút nào sao? Người đàn ông trung niên lắc đầu, không được, ít nhất phải 2 vạn minh tệ. Âm sai này là người khác gửi bán, Tịnh Từ Đường chúng tôi không có quyền đổi giá. Người đàn ông trung niên lại liếc nhìn một vòng rồi nói, có ai ra giá không? Ngay khi mọi người nghĩ rằng sẽ chẳng ai mua, một thanh niên mặc đồ hàng hiệu bỗng quay đầu hô lớn, tôi mua. Người đàn ông trung niên lập tức cười tươi rói, thiếu gia Vương Bân quả là hào phóng. Vương Bân cũng cười hỏi, tôi có thể kiểm hàng không? Người đàn ông trung niên gật đầu, đương nhiên là được. Nói rồi liền đưa chiếc lồng qua. Vương Bân nhận lấy, bèn tấm vải đen lên, xem xét kỹ một phen, bên trong của thật là một âm sai, chỉ là hắn đã bị đánh đến mức sắp tan hồn. Nhưng chuyện đó không quan trọng, hắn chỉ muốn để quỷ khế ước của mình hấp thụ âm sai này, từ đó thăng cấp lên quỷ hung hiểm. Đến lúc đó, hắn sẽ trở thành ngự quỷ sư cấp 3. Ở phía bên kia, sau một hồi gấp rút lên đường, cuối cùng chúng ta Thiên Vận vừa xuống xe vừa nói, Maka, mau lên đi, đến muộn là âm sai có thể bị người khác mua mất đấy. Sau khi xuống xe, ta lại khựng bước, ta quay đầu nhìn chiếc lồng gỗ, bởi vì ta cảm nhận được khí tức của âm sai từ đó. Lúc này, Vương Bân cũng nhận ra ánh mắt của ta, liền cảnh giác lên tiếng, anh em, anh nhìn chằm chằm tôi làm gì? Ta chỉ vào chiếc lồng trong tay hắn rồi hỏi, trong đó là âm sai phải không? Nghe xong, Vương Bân vội lùi lại một bước, người này trông chẳng dễ chọc chút nào. Thế là hắn nói, âm sai này tôi mua với giá 2 vạn minh tệ, nếu anh muốn đưa tôi 2 vạn minh tệ, tôi sẽ bán lại cho anh. Nghe vậy, ta hơi trầm ngâm. Toàn bộ tài sản trên người ta hiện giờ cộng lại còn chưa tới 4.000 minh tệ, thế nên ta chỉ đánh bất đắc dĩ hỏi hắn, có thể dùng từ khác để đổi không? Vương Bân Nghi cũng chẳng thèm nghĩ, đang tôi đoán chắc ta không lấy ra nổi 2 vạn nên mới cố tình đưa ra cái giá đó. Sau đó, người đàn ông trung niên đứng cạnh hắn, mau tránh ra. Tiên Vận đứng bên cạnh vội nhắc ta, người này là Dương Húc, vệ sĩ của nhà họ Vương, là một ngự quỷ sư cấp 3. Cô ấy còn chưa nói xong, một tiếng nổ nhỏ chợt vang lên, chỉ thấy trên bộ quan phục màu đỏ của ta bay ra một làn khói đen mỏng. Dương Húc thấy vậy lập tức biến sắc. Vừa rồi hắn dùng quỷ kỹ tấn công trên người đối phương, ngay cả một chút thương tích cũng không để lại. Bọn họ đâu biết rằng y phục trên người ta là một món âm, ngay cả quỷ cấp khủng bố cũng khó mà để lại dù chỉ một vết. Ta giơ tay lên quát khẽ, hồn liên. Lời vừa dứt, một sợi xích đã lặng lẽ lao thẳng vừa định né tránh, thì sợi xích đã quấn chặt lấy trong chớp mắt. Cơ thể hắn cứng đờ, hoàn toàn không thể cử động. Vương Bân lập tức lên tiếng, anh em, đừng kích động. Chuyện âm sai gì đó, ta còn có thể bàn bạc mà. Ta thu hồn liên. Dương Húc lập tức ngã phịch xuống đất. Vân Xuyên từ lúc nào lại xuất hiện một kẻ hung dữ đến vậy? Ta thì nhìn Vương Bân rồi nói, tôi không lấy không đồ của cậu, cậu đưa âm sai cho tôi sẽ cho cậu thứ có giá trị tương đương. Vương Bân biết mình không phải đối thủ của ta, chỉ đành thành thật nói, tôi mua âm sai này là vì muốn nâng quỷ khế ước lên cấp hung hiểm. Anh đâu thể giúp quỷ thăng cấp được chứ? Ta không đợi hắn nói hết đã ngắt lời, tôi có thể giúp quỷ khế ước của cậu thăng lên cấp hung hiểm. Anh em, anh không cần sai này, tôi bằng lòng tặng cho anh. Ta cũng chẳng nói nhiều, mà trực tiếp bảo Vương Bân đi theo mình đến một căn nhà tối om gần đó. Sau đó ta nghiêm giọng quát, ra đây. Vương Bân chợt giật mình, đảo mắt nhìn quanh, cậu đừng động, tôi không gọi cậu, tôi đang gọi vị bên trong cơ thể cậu. Vương Bân nhìn ta như nhìn kẻ ngốc, anh em, tỉnh táo chút đi, quỷ khế ước của tôi anh gọi không ra được đâu. Nhưng ngay giây sau, một bóng đen từ trong cơ thể Vương Bân chậm rãi bay ra. Vương Bân hoàn toàn thật sự gọi ra được rồi. Chỉ thấy quỷ khế ước đại nhân giày cầu xin, tiểu nhân vô ý mạo phạm ngài. Hôn thể tiểu nhân yếu ớt, cảm ứng lại nên mới chậm trễ, không ra gặp ngài kịp thời. Ta trực tiếp hỏi, ngươi là quỷ của quỷ vực? Con quỷ khế ước run giọng đáp, tiểu nhân trước đây là quỷ của Dạ Đô, sau đó bị đại quỷ của quỷ vực. Ta nhìn con quỷ sắp tan hồn rồi hỏi, vậy thương thế này của ngươi là do đâu? Nói, đại nhân, năm đó ngài thi triển ngũ tạng triệu hồi ra một vị quỷ vương, tiểu nhân chỉ đứng từ xa nhìn một cái rồi bị dư chấn làm bị thương, suýt nữa thì tan hồn luôn. Vương Bân đứng bên cạnh nghe mà chẳng hiểu đầu qua tai nheo gì, sao lại từng đến âm gian được, với lại cái ngũ tạng tàng quỷ thuật đó, nghe thôi đã thấy rợn người. Mấy lời của con quỷ khế ước năm đó ngũ tạng tàng quỷ thuật chưa lên tới đại thành, lại còn cưỡng ép thi triển, bản thân cũng phải trả giá không nhỏ. Hơn nữa kể từ sau chuyện đó, toàn bộ người trong quỷ vực đều biết ta là truyền nhân thiên sư. Ta thở dài rồi nói, giờ ta sẽ chữa thương cho ngươi. Ngay sau đó, ta lấy từ trấn quỷ thư ra rồi đặt tay lên đỉnh đầu quỷ khế ước. Giây tiếp theo, toàn bộ minh tệ đều hóa tràn vào trong cơ thể quỷ khế ước. Thân thể của quỷ khế ước cũng hồi phục với tốc độ mắt thường có thể thấy. Quỷ khế ước hoàn toàn nó lập tức quỳ sụp xuống trước mặt ta mà giận đầu cảm tạ, bảo nó quay trở lại cơ thể. Ngay khoảnh khắc quỷ khế ước trở về cơ thể, Vương Bân đã cảm nhận được sức mạnh cấp hung hiểm từ quỷ khế ước. Thế là hắn kích động nói, Maka, quỷ xoan này em giao cho anh. Nói rồi, Vương Bân dẫn tôi đi tìm Dương Húc để lấy quỷ xoan. Nhưng vừa mới ra khỏi cửa, Dương Húc đã lái xe lướt ngang qua hai chúng tôi. Tôi và Vương Bân đều sững sờ, sao lại chạy mất rồi? Tôi hơi bực, tôi vừa mới giúp quỷ khế ước của Vương Bân thăng lên cấp hung hiểm, quay đầu cái Dương Húc
đã mang âm sai chạy mất. Các gì quyền nợ trắng trợn đâu chứ? Vương Bân vội vàng cuống quýt giải thích. Mặc ca, là tên đó tự ý mang âm sai bỏ chạy. Tuyệt đối không phải em sai hắn làm. Nói rồi hắn vội lấy điện thoại ra, gọi cho Dương Húc. Mẹ nó, mày chạy cái bên kia. Dương Húc nghiến răng nói. Thiếu gia, cậu giáng chống đỡ trước đi. Tôi về tìm lão gia đến cứu cậu ngay. Vương Bân chửi ầm lên. Đồ ngu, mau quay lại cho tao. Thấy vậy, Dương Húc càng tin chắc Vương Bân đang bị ép buộc. Thế là hắn lại nói tiếp. Thiếu gia, tôi biết cậu đang bị thằng nhóc đó uy hiếp. Đợi tôi về tìm lão gia tới cứu cậu, rồi cùng nhau xử lý thằng đó. Nghe vậy, Vương Bân đen cả mặt, lập tức gào lên. Mày nói nhảm cái gì vậy? Tao không bị uy hiếp, tao hoàn toàn tự nguyện. Mau đem âm sai trả lại cho tao. Không biết có phải vì Vương Bân tỏ ra quá sốt ruột hay không, mà Dương Húc hoàn toàn không có ý định quay lại. Vương Bân chột dạ nhìn tôi, rồi lại nhìn điện thoại. Lúc này tôi cũng hiểu đây chỉ là hiểu lầm, mà chuyện này nói qua nói lại cũng không giải quyết được. Thế là tôi lên tiếng. Vậy chỉ còn cách tôi đích thân tới nhà cậu lấy lại quỷ xoa. Vương Bân lập tức gật đầu đồng ý. Mặc ca, vậy giờ anh đi với em về nhà. Tôi lắc đầu nói, đợi tôi giải quyết xong chuyện khác đã. Nói rồi tôi quay người đi về phía Tịnh Từ Đường, lạnh giọng hỏi, ai bắt âm sai? Ngay lập tức, tất cả mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía tôi. Xung quanh cũng vang lên những tiếng xì xào bàn tán. Người đàn ông trung niên nhèo mắt nói, Tiểu huynh đệ, cậu có ý gì đây? Tôi hỏi, ai bắt âm sai? Người đàn ông trung niên quát lên, liên quan quái gì tới cậu? Xem ra cậu tới Tịnh Từ Đường chúng tôi gây sự. Ngay sau đó, mấy gã đàn ông xuất hiện phía sau. Hận vội hạ giọng nói nhỏ với tôi, Mặc đại ca, mấy người này đều là ngự quỷ sư cấp 3. Tôi lạnh nhạt giải thích, tôi không tới gây sự, tôi chỉ hỏi về chuyện âm sai thôi. Người đàn ông trung niên hừ lạnh, rồi định triệu hồi quỷ khế ước, nhưng hắn đột nhiên phát hiện quỷ khế ước trong cơ thể mình như thể đã biến mất. Mặc cho hắn gọi thế nào cũng không hề có phản ứng. Mấy tên ngự quỷ sư cấp 3 phía sau hắn cũng rơi vào tình trạng y hệt. Thế bọn họ vẫn không chịu nói. Tôi lên tiếng, nếu các người không chịu nói chuyện liên quan tới âm sai, thì tôi đành phải dùng chút thủ đoạn vậy. Mấy ngự quỷ sư của Tịnh Từ Đường chẳng hề sợ hãi, vẫn đang cố gắng liên lạc với quỷ khế ước trong cơ thể. Ngay lúc đó, tôi cúi đầu há miệng, ói một tiếng, một thứ chất lỏng không rõ tên chảy ra từ miệng tôi. Cùng lúc đó, lồng ngực tôi cũng bắt đầu nhúc nhích, như thể có thứ gì đó sắp chui ra. Đúng lúc ấy, một ông lão mặc đạo bào đột nhiên xuất hiện, chắp tay với tôi và nói, đại nhân, xin ngài thu thần thông lại. Tôi là quán chủ của đạo quán này, có chuyện gì ngài cứ nói với tôi. Vậy tôi hít sâu một hơi, thu thử vốn định triệu hồi trở lại vào trong bụng. Nếu người làm chủ đã ra mặt, thì tôi cũng không cần thi triển ngũ tạng tàng quỷ thuật nữa. Nhưng thấy đạo chủ khách sáo với tôi như vậy, những người khác lại không vui. Đạo chủ, tên này quậy tung buổi đấu giá, ngài nên đuổi hắn ra ngoài mới phải. Đạo chủ lạnh giọng quát, im miệng, một lỗ không biết nhìn người. Sau đó ông ta lại nói với tôi, đại nhân, để ngài chê cười, xin ngài đừng chấp nhận đám hậu bối thiếu hiểu biết này, mời ngài vào trong nói chuyện. Nói xong, ông ta dẫn tôi đi vào bên trong. Không ai nhận ra rằng Vương Bân đang nhìn chằm chằm bãi nước dãi tôi để lại ban nãy với thật sự phải nhặt nước dãi lên sao? Ghê quá đi mất. Thấy hắn chần chừ không động, quỷ khế ước trong người hắn hoàn toàn phát điên lên. Mau nhặt lên đi, đồ ngốc này. Cái đó không phải nước dãi đâu, mà là chất lỏng hình thành khi quỷ khí đậm đặc đến một mức nhất định. Đối với quỷ, đó là đại bổ đấy. Vương Bân cảm nhận được sự nóng ruột của quỷ khế ước, chỉ đành cắn răng, dùng giấy nhặt thứ chất lỏng dưới đất lên. Đến khi hắn ngẩng đầu thì thấy Tiên Vận ở bên cạnh đang nhìn mình bằng vẻ mặt vừa kinh ngạc vừa ghê tởm. Còn tôi ở bên kia thì đi thẳng vào chuyện. Tôi chỉ muốn biết ai bắt âm sai. Nghe vậy, đạo chủ lập tức nói với người đàn ông trung niên, Thanh Ngư, nói cho vị đại nhân này quỷ đó là do ai bắt. Thanh Ngư nhìn sắc mặt u ám của đạo chủ, không dám chối quanh nữa, đành lên tiếng, quỷ không phải do chúng tôi bắt, mà là người khác gửi bán ở đây. Chúng tôi chỉ lấy 10% hoa hồng thôi. Tôi truy hỏi, đối phương tên gì, thuộc phe nào, từ đâu tới. Thanh Ngư nghĩ ngợi rồi đáp, đối phương tự xưng là Tôn Dã, hình như không phải người bản địa Vân Xuyên. Tôi cũng chỉ gặp hắn một lần, ngoài ra chúng tôi cũng không biết gì thêm. Nếu ngài muốn tìm hắn thì đợi lúc hắn tới lấy minh tệ, tôi có thể liên lạc với ngài. Tôi gật đầu đồng ý, để lại số điện thoại của mình, rồi rời đi. Sau khi tôi đi khỏi, Thanh Ngư khó hiểu hỏi, lão gia tử sao ngài lại khách sáo với tên vậy? Hơn nữa cũng đâu cần vì hắn mà phá quy củ của Tịnh Từ Đường chúng ta chứ. Nghe vậy đạo chủ chỉ nhàn nhạt hỏi lại, các người có biết vì sao vừa rồi không triệu hồi được quỷ khế ước không? Mọi người đều lắc đầu, tỏ vẻ không. Bởi vì quỷ khế ước của các người đang sợ hãi, ai nấy đều không dám tin. Đồng loạt nhìn về phía đạo chủ. Quỷ khế ước sao có thể sợ một con người được? Đạo chủ chỉ nghiêm giọng nói, hắn là người mà chúng ta không thể đắc tội, sau này đừng ai đi chọc vào hắn. Ở phía bên kia, Vương Bân đã lái xe chở tôi và Tiên Vận đến trước cổng biệt thự nhà họ Vương. Vừa xuống xe, tôi đã chú ý một gã đàn ông xăm trổ đi ra từ nhà họ. Bởi phía sau hắn đang lơ lửng một vùng bóng đỏ như máu, bên trong có vô số tàn hồn đang kêu gào cầu cứu. Mà cảnh tượng ấy có nghĩa là quỷ khế ước của gã xăm trổ này đã hấp thụ những tàn hồn ấy cùng tinh huyết của người sống để nâng cao thực lực. Thấy tôi đang đánh giá gã xăm trổ, Vương Bân lập tức giới thiệu, Mặc ca, người này tên là Long Hòa, là một ngự quỷ sư cấp 4. Cùng lúc đó, cơ thể Long Hòa bỗng khựng lại, như thể đang nói chuyện với ai đó. Sau khi ngẩng đầu liếc nhanh về phía chúng tôi, hắn liền tăng tốc định rời đi. Mà trên người Long Hòa, tôi lại cảm nhận được một luồng khí tức rất quen thuộc. Thế là tôi lách người một cái chặn ngay trước mặt hắn. Người quen cũ, thế tôi sao lại chạy? Long Hòa đầy vẻ mất kiên nhẫn đáp, ai là người quen với mày? Tao có quen mày đâu. Nói rồi, Long Hòa lại định quay người bỏ đi. Tôi lại chặn hắn lần nữa rồi nói, tôi có nói chuyện với anh đâu. Tôi đang nói với con quỷ khế ước trong người anh. Trương quỷ, hai ta ở âm gian cũng từng va chạm mấy lần rồi, còn không mau ra gặp ta. Chưa đợi Long Hòa nói gì thêm, một bóng đen kịt đã chậm rãi bay ra từ trong cơ thể hắn. Nó van xin, đại nhân xin tha cho tiểu nhân một mạng. Tất cả mọi người đều sững sờ. Quỷ khế ước cấp 4 mà lại hèn thế này sao? Còn tôi thì chẳng chút nể
năng, quát thẳng vào nó. Trương Quỷ, ngươi ở âm gian làm đủ chuyện ác, lên dương gian vẫn chứng nào tật nấy, chẳng lẽ không đáng chết sao? Thì ra Trương Quỷ là quỷ của quỷ vực. Trước kia lúc ta còn là âm sai, đã từng giao đấu với hắn. Khi đó ta đã chém hắn 3 lần, khiến thực lực hắn giảm mạnh, nhưng vẫn để hắn trốn về dương gian. Không ngờ lại gặp hắn ở đây. Trương Quỷ cố nén đầy bụng căm hận, lại mở miệng van xin: Mặc Âm Ti, tôi với ngài không oán không thù, hôm nay xin ngài giơ cào đánh khẽ. Tôi khinh khỉnh cười lạnh: ngươi ở âm gian đã giết mấy người bạn của ta, thế mà còn gọi là không oán không thù à? Vừa dứt lời, một sợi xích đã xuất hiện từ hư không, lao thẳng về phía Trương Quỷ. Trương Quỷ định né tránh, nhưng sợi xích như có mắt, chớp mắt đã trói chặt hắn. Trương Quỷ biết hôm nay khổ thoát, bèn cào lớn: Mặc Lâm, đây là dương gian, quỷ vực chúng ta mới là kẻ. Nơi này không có chỗ cho lũ dạ đồ các ngươi sẽ không có kết cục tốt đâu. Tôi mặc kệ lời hắn đe dọa, chỉ đưa tay đặt lên đầu Trương Quỷ, trấn áp. Đinh, chúc mừng ngài nhận được quỷ kỹ Hắc Vụ. Đám người như Vương Bân ở đại sảnh cảnh này đều chấn động tột độ. Đó là quỷ cấp khủng bố đấy. Vậy mà Mặc Lâm chưa tới vài phút đã trấn áp được rồi, hung dữ quá rồi đấy. Long Hỏa thấy quỷ khế ước của mình bị cướp mất, lập tức xông lên, chỉ vào tôi quát: trả lại cho tôi, đó là quỷ khế ước của tôi. Tôi đá văng hắn ra, rồi quay sang nói với Vương Bân: giao hắn cho cục an ninh đi. Hắn ít nhất cũng đã giết hơn chục người rồi. Vương Bân nghe vậy lập tức sai người trói Long Hỏa lại. Cha của Vương Bân thấy tôi xử lý xong, vội lên tiếng chào đón: Vương Bân, đừng đứng được ra đó nữa, mời quý khách vào nhà. Vương Bân cuống quýt đáp lời, rồi còn vỗ một cái lên gáy Dương Húc: đồ ngu, mau mang âm sai tới đây. Chẳng bao lâu sau, tôi đã chiếc lồng gỗ đang giam âm sai. Khi tôi vén tấm vải đen lên, bên trong là một hình nhân đen kịt, bị những sợi dây đỏ nhỏ xuyên qua tứ chi, treo lơ lửng ở chính giữa. Ngay khoảnh khắc nhìn thấy hình nhân đen đó, tôi đã hiểu âm sai này không phải thuộc hạ của mình. Khi tôi định mở lồng gỗ ra, lách tách, một luồng điện lập tức bùng lên. Tôi bị điện giật đến mức phải buông lồng ra. Ngay giây tiếp theo, một sợi tơ đỏ lao thẳng về phía tôi. Tôi lập tức rút trường kiếm bên hông, chém đứt sợi tơ đỏ đó. Sau đó lại vung một kiếm vào chiếc lồng gỗ lập tức vỡ tan tành. Tiếp đó tôi đặt tay lên người con quỷ, truyền quỷ khí vào cho nó. Cơ thể nó nhanh chóng khôi phục lại kích thước bình thường. Chỉ thấy sau khi hồi phục, nó lập tức quỳ một gối xuống đất. Tiểu nhân Lý Tuyết, bái kiến đại nhân, đa tạ đại nhân đã cứu mạng. Tôi lên tiếng hỏi: ai đã bắt ngươi? Lý Tuyết như tìm được chỗ dựa, lập tức tố cáo liên hồi. Tôi bị một đại quỷ của quỷ vực cấu kết với ngự quỷ sư, rằng bấy bắt tôi. Trầm ngâm một lát rồi hỏi tiếp: ngươi có biết tung tích của học tỷ ta, Tử Thượng Khinh Nhu? Lý Tuyết đáp: Tử Thượng Khinh Nhu đã mất tích 1 năm rồi. Trước đây tôi cũng từng sai mấy con quỷ khác nhưng hoàn toàn không có chút tin tức nào. Thấy không hỏi ra được gì hữu ích, tôi bèn nói: ta biết rồi, ngươi tìm chỗ nào dưỡng thương trước đi, khi nào cần dùng đến ngươi ta sẽ gọi. Sau đó tôi lại nói với Tiên Vận: Tiên Vận, cô có thể cho tôi mượn 1 vạn minh tệ? Tiên Vận không hề do dự, lập tức đáp ứng: được, tôi sẽ về nhà tìm cách sai tiền ngay cho ngài. Nói xong cô ấy quay người rời đi, còn tôi cũng không nán lại lâu, trực tiếp quay về khách sạn. Vừa về đến phòng, tôi đã gọi Trương Quỷ ra, hỏi hắn về chuyện của quỷ vực. Trương Quỷ run rẩy, hoảng hốt nói: hiện giờ quỷ vực đang chiếm cứ 3 thành phố, lập nên thế lực riêng của mình. Hơn nữa bọn chúng còn hợp tác với ngự quỷ sư, chủ yếu là để đối phó với âm sai từ Dạ Đô. Đến hiện tại, bọn chúng đã 32 âm sai của Dạ Đô. Tôi hơi trầm tư rồi hỏi tiếp: quỷ vực làm sao biết được vị trí của âm sai Dạ Đô? Phải biết rằng cả Long Quốc lãnh thổ rộng lớn nên tôi thực sự không hiểu vì sao âm sai lại dễ dàng bị tìm ra như vậy. Trương Quỷ cũng lắc đầu, nói không biết. Đại nhân, thực lực của tôi thấp kém, những gì biết được cũng chỉ là mấy tin tức bình thường thôi. Nghe xong tôi cũng đau cả đầu. Quỷ vực đã nhằm vào âm sai của Dạ Đô, vậy thì cũng đồng nghĩa sẽ nhằm vào cả tôi. Dù sao trước đây ở âm gian, tôi cũng giết không ít quỷ của quỷ vực. Đúng lúc ấy, điện thoại của tôi đột nhiên đổ chuông. Vừa bắt máy, đầu dây bên kia đã vang lên giọng lo lắng của Lý Băng Yên. Giờ anh có rảnh không? Tôi hỏi cô ấy: có chuyện gì thì nói thẳng đi. Lý Băng Yên ở đầu bên kia cũng không vòng vo, trực tiếp nói: ở số 26 phố Hoàng Hải vừa xuất hiện một con quỷ rất đã có 3 ngự quỷ sư chết rồi. Tôi muốn mời anh qua xem thử. Nếu anh giải quyết được chuyện này, sẽ có thù lao 2.000 minh tệ. Tôi nghe xong liền sảng khoái đồng ý. Bây giờ tôi đang rất thiếu tiền. Sau khi cúp máy, tôi thay một bộ quần áo khác. Bộ âm ti vào này quá bắt mắt, thấy con quỷ nào nhìn thấy đều có thể nhận ra thân phận của tôi. Trước khi dò ra tin tức của quỷ vực, tốt nhất tôi vẫn nên kín tiếng một chút. Sau đó tôi mang theo đồ đạc của mình, bắt xe tới số 26 phố Hoàng Hải. Vừa xuống xe tôi đã phát hiện con đường phía trước đã bị phong tỏa. Thưa tiên sinh, chỗ này đang bị chặn tạm thời, không được phép vào. Tôi lấy giấy tờ mà Lý Băng Yên đã đưa trước đó ra để chứng minh thân phận. Tôi là người của ngự quỷ xã, tới để giải quyết rắc rối. Người đàn ông kia nghe vậy lập tức nói: vậy mời anh đi theo tôi dẫn đường. Anh ta vừa tốt bụng nhắc nhở: vừa rồi đã có 4 ngự quỷ sư tới đây, 3 người chết, 1 người bị trọng thương, anh nhất định phải cẩn thận đấy. Chẳng bao lâu sau, chúng tôi đã tới trước một tòa nhà. Chỉ thấy một đám người đang tụ tập thành một chỗ, đang bàn tán gì đó. Người đàn ông báo lại với một cô gái buộc tóc đuôi ngựa: chị Đường, người của ngự quỷ xã tới rồi. Đường Phương gật đầu, rồi không để ý tới tôi nữa. Lúc này cô ấy đang gọi điện, hình như là hỏi đối phương bao lâu nữa mới tới. Vậy nên tôi định tự mình vào tòa nhà bỏ hoang, nhưng tôi còn chưa đi được mấy bước thì đã bị Đường Phương kéo tay lại rồi hỏi: anh làm gì vậy? Tôi khó hiểu hỏi lại: chẳng phải là đi bắt quỷ sao? Đường Phương không nói 2 lời, liền kéo tôi trở lại. Con quỷ bên trong rất hung, đã giết 3 ngự quỷ sư rồi. Anh vào một mình, khác nào đi chịu chết. Đừng vội, tôi đã mời một ngự quỷ sư rất lợi hại tới rồi, đợi cô ấy đến chúng ta sẽ cùng vào. Thấy vậy, tôi cũng không tiện nói gì thêm. 10 phút sau, một tràng tiếng động cơ gầm rú vang lên. Tôi ngẩng đầu lên thì thấy một chiếc trực thăng từ từ đáp xuống bãi đất trống cách đó không xa. Ngay sau đó, một cô gái cầm ông bước xuống. Đường Phương giới thiệu với tôi: Vân Linh là người mạnh nhất trong đám ngự quỷ sư cấp 3.
Thấy cái ông trong tay cô ấy không? Đó là một món quỷ khí đấy. Bên trong có một con quỷ cấp nguy hiểm. Vân Linh bước tới gần rồi hỏi. Chị Đường, bây giờ tình hình thế nào? Đường Phương cau mày nói, tình hình rất tệ. Chúng tôi đã mất 3 ngự quỷ sư rồi. Nghe vậy, Vân Linh vỗ vỗ chiếc ống đen. Giây tiếp theo, một bóng đen nhảy ra. Sau đó con quỷ ghé sát bên tai Vân Linh, thì thầm gì đó. Vân Linh gật đầu, rồi gọi Đường Phương đi về phía tòa nhà bỏ hoang. Thế vậy tôi cũng vội đi theo. Vân Linh thấy tôi là gương mặt mới, liền hỏi. Anh là người mời tới đúng không? Vậy thì nhất định phải theo sát tôi. Lát nữa mà gặp quỷ, tôi còn bảo vệ anh được. Nói xong cô ấy quay người dẫn đầu đi vào tòa nhà bỏ hoang. Nhưng chưa đi được bao lâu, bỗng vang lên một tiếng rất giòn tan. Đường Phương và Vân Linh giật nảy mình. Tôi hơi ngượng ngùng nói. Tôi lờ dẫm phải hòn đá. Tôi cũng cạn lời luôn. Phản ứng của hai người này hơi quá rồi đấy. Ngay lúc đó, tôi chợt cảm nhận được hai luồng quỷ khí, một mạnh một yếu. Nói cách khác, chỗ này có hai con, trong đó có một con khá yếu, mà hướng Vân Linh dẫn đi lại chính là hướng của con quỷ yếu đó. Còn con quỷ mạnh hơn thì ở hướng bên kia. Đường Phương thấy tôi nhìn quanh, liền hỏi. Sao vậy? Anh nhìn thấy gì à? Tôi chỉ về hướng ngược lại rồi nói. Không có gì, tôi đi bên này. Không đợi hai người kịp phản tôi quay người đi thẳng về hướng ngược lại. Đường Phương nhìn theo bóng lưng tôi, cạn lời nói. Người mới mà, chắc chưa từng trải qua sinh tử, nên sợ rồi. Vân Linh hiểu ra rồi nói. Ai rồi cũng đi lên từ người mới cả thôi. Hồi lần đầu tiên tôi đi làm nhiệm vụ bắt quỷ, tôi cũng sợ lắm. Bỗng con quỷ bên cạnh Vân Linh phát hiện ra gì đó, liền lao thẳng về phía trước. Thấy vậy, Vân Linh cũng tăng tốc đuổi theo. Cùng lúc đó, tôi vừa bước lên tầng 2 thì một luồng khí lạnh khó hiểu ập thẳng vào mặt. Tôi ngẩng đầu lên, liền thấy một khuôn mặt thối rữa. Trong chớp mắt, con quỷ đó vung tay lên, sau đó một luồng hắc khí lao thẳng về phía tôi. Tôi giơ tay lên là chặn được đòn hắc khí đó, sau đó lại vung tay, thi triển hồn liên. Chỉ trong nháy mắt đã trói chặt con quỷ đó lại. Tôi xoa cầm nhìn con lệ quỷ bị trói, rồi lẩm bẩm. Ra là một con lệ quỷ cấp hung hiểm. Trước đó tôi đã hứa với Tiên Vận sẽ tặng cô ấy một con quỷ cấp hung hiểm. Con này vừa khéo hợp luôn. Thế là tôi đặt tay lên sau lưng lệ quỷ, thi triển phong quỷ thuật. Chớp mắt, con quỷ đó đã bị ngưng tụ thành một quả cầu đen. Con quỷ bị phong ấn kinh hãi kêu lên. Anh biết phong quỷ thuật là âm ti đại nhân. Ngay sau đó nó bắt đầu cầu xin thám đại nhân tha mạng. Tôi không cố ý giết người đâu. Mấy ngựa quỷ sư đó muốn bắt tôi giết bọn họ chỉ là tự vệ. Tôi vừa nhét quả cầu đen vào túi, vừa nói. Yên tâm đi, tôi sẽ không làm hại người. Sau đó tôi rời khỏi tòa nhà bỏ hoang luôn. Còn ở bên kia, sau khi Vân Linh đánh tan con quỷ cấp nguy hiểm kia, cô ấy nói với Đường Phương, ở đây chắc còn một con quỷ cấp hung hiểm khác nữa. Nếu không thì chỉ với một con quỷ cấp nguy hiểm không thể nào giết được 3 ngự quỷ sư. Nhưng hai người họ lục soát trong tòa nhà bỏ hoang rất lâu mà vẫn không thu hoạch được gì. Cuối cùng chỉ đánh mất lực bỏ cuộc. Cùng lúc đó, ở nhà họ Tiên, một thanh niên đang chỉ vào Tiên Vân mà gào lên. Trước đó mày đã làm mất hơn 1 vạn minh tệ rồi, bây giờ còn dám xin thêm 1 vạn minh tệ nữa, mày định vét sạch cả nhà à? Tiên Vân không cam lòng cãi lại. Tôi quen một người bạn rất lợi hại, anh ấy bằng lòng bắt cho tôi một con quỷ cấp hung hiểm, còn tôi chỉ cần cho anh ấy mượn 1 vạn minh tệ thôi. Nghe vậy, gã thanh niên kia cười khẩy. Tiểu muội, em nằm mơ à? Em có biết quỷ cấp hung hiểm khó bắt đến mức nào không? Dì ba của Tiên Vân cũng hùa theo. Tiên Vân, chắc con bị lừa rồi. Cho dù có bắt được thì muốn ký khế ước cũng đâu dễ như vậy. Tiên Vân thấy đến cả dì ba vốn đứng về phía mình, giờ cũng lên tiếng phản đối. Trái tim lập tức lạnh đi một nửa. Đúng lúc đó, ông nội của Tiên Vân bỗng lên tiếng. Cứ đưa cho Tiểu Vân 1 vạn minh tệ đi. Vừa dứt lời, bác cả của Tiên Vân lập tức phản đối. Ba, trước đó Tiên Vân đã làm hỏng mấy món quỷ khí rồi, trong nhà giờ chỉ còn hơn 1 vạn minh tệ thôi. Nếu đưa hết cho nó thì cái nhà này thật sự tiêu luôn đấy. Anh họ của Tiên Vân cũng phụ họa. Nó đã đốt mất 2/3 gia sản rồi. Theo con thì không những không thể đưa minh tệ cho nó mà còn phải nhốt nó lại để cảnh cáo mới đúng. Đúng lúc đó, một giọng nói xa lạ vang lên. Tôi xem ai dám nhốt cậu ấy. Trong ánh mắt kinh ngạc của tất cả mọi người, tôi đi thẳng tới trước mặt Tiên Vân rồi hỏi. Là vì giúp tôi xin 1 vạn minh tệ nên mới cãi nhau à? Còn chưa đợi Tiên Vân trả lời, dì ba của cậu ấy đã nhìn tôi hỏi. Cậu chính là người tìm Tiên Vân vay 1 vạn minh tệ đó sao? Tôi gật đầu đáp. Là tôi. Anh họ của Tiên Vân nghe vậy lại cười khẩy. Tiên Vân, ta thấy mày đúng là đồ ngu, chỉ bằng thằng nhóc này mà cũng đòi bắt một con quỷ cấp hung hiểm. Dì ba của Tiên Vân cũng nói. Tiên Vân, chắc chắn con bị tên nhóc này lừa rồi. Tôi không nói gì, chỉ khẽ vung tay. Ngay sau đó, một bóng quỷ xuất hiện từ hư không. Ông cụ nhà họ Tiên lập tức trợn tròn mắt. Đây đúng là một con quỷ cấp hung hiểm. Đúng lúc đó, dì ba của Tiên Vân lại nghi ngờ lên tiếng. Đây thật sự là quỷ cấp hung hiểm sao? Tôi thấy nó hơi yếu thế nhỉ? Bà ta còn chưa nói hết câu thì đã bị lệ quỷ bóp chặt cổ. Tôi vội quát ngăn lại. Dừng tay. Lệ quỷ lúc này mới lui về bên cạnh tôi. Anh họ của Tiên Vân ở bên cạnh sợ tới mức nuốt khan. Con quỷ này hung dữ quá rồi. Con quỷ này tặng cho cậu đấy, ký khế ước đi. Tiên Vân vừa mừng vừa lo hỏi. Tôi phải trả giá gì vậy? Phải biết rằng trong mắt loài quỷ, con người chỉ là loài hạ đẳng, cho nên nếu con người muốn ký khế ước với quỷ thì phải đáp ứng điều kiện do quỷ đưa ra. Quỷ càng mạnh, cái giá phải trả lại càng lớn. Còn cụ thể là giá gì thì tùy con quỷ đó đòi hỏi. Tôi không để con quỷ đó lên tiếng mà trực tiếp nói luôn, không cần trả giá gì cả, cứ trực tiếp ký khế ước là được. Tiếp đó tôi quay đầu nói với Tiên Vận, lấy khế ước ra đi. Con quỷ này nghe lời lắm. Tiên Vận cũng phối hợp rút ra một tờ khế ước. Chỉ thấy trên tờ khế ước ấy chỉ viết 4 chữ ký kết khế ước, ngoài ra không có thêm bất kỳ điều kiện nào. Tiên Vận nhìn tôi, rồi lại nhìn lệ quỷ, rõ ràng vô cùng khó hiểu. Không biết vì sao con quỷ này lại nhưng cô ấy vẫn không chút do dự, đặt ngón tay mình lên tờ khế ước. Ngay giây tiếp theo, con quỷ kia liền trực tiếp nhập vào cơ thể Tiên Vận. Thấy khế ước đã ký thành công, ông cụ nhà họ Tiên liền lên tiếng tuyên bố, ta già rồi, sau này nhà này sẽ giao cho Tiên Vận. Tuyên bố xong, lão gia tử rời khỏi đại sảnh. Tiên Vận lại lên tiếng, tôi muốn dùng 1 vạn minh tệ, ai còn có ý kiến gì không? Không ai dám phản đối nữa.
đều vội vàng đồng ý. Hiện giờ cô là gia chủ, mọi chuyện cố quyết là được. Sau khi tất cả mọi người rời đi, Tiên Vận mang 1 vạn minh tệ tới đưa cho tôi. Maka, cảm ơn anh, đây là 1 vạn minh tệ. Căn nhà và chiếc xe đã hứa tặng anh, tôi cũng sẽ cố gắng chuẩn bị sớm. Tôi nhận lấy minh tệ rồi nói, không cần khách sáo. Trước đó tôi đã hứa giúp cô bắt quỷ thì nhất định sẽ không nuốt lời. Khoản tiền này tôi cũng sẽ sớm trả lại cho cô. Còn về căn nhà, cứ cố tìm giúp tôi một nơi âm khí nặng một chút. Tiên Vận gật đầu, nói không thành vấn đề. Tôi nghĩ tới chuyện mình không chỉ nợ Tiên Vận 1 vạn minh tệ mà còn nợ Vương Bân 1 vạn minh tệ. Thế là lại lên tiếng hỏi, cô có biết cách nào để kiếm minh tệ thật nhanh không? Tiên Vận nghĩ ngợi một lúc rồi nói, cách kiếm minh tệ thật nhanh thì không có, nhưng nếu anh có quỷ khí dư ra để bán thì có thể một lần kiếm được rất nhiều minh tệ. Thì ra ở dương gian, quỷ khí cực kỳ khan, một món quỷ khí kém một chút cũng có thể dễ dàng bán được vài ngàn minh tệ, lại khá hơn một chút thì có thể bán được mấy vạn minh tệ. Bởi vì một con quỷ có khi cả đời chỉ luyện ra được một món quỷ khí, mà trong tình huống bình thường cũng sẽ không có con quỷ nào đem quỷ khí của mình đi bán. Nghe xong, mắt tôi sáng lên. Hồi còn ở âm gian, Diêm Vương từng dạy tôi cách luyện chế quỷ khí, vậy nên chỉ cần minh tệ đủ nhiều, tôi hoàn toàn có thể luyện ra không ít quỷ khí. Nghĩ tới đó, tôi lại hỏi tiếp, nếu có quỷ khí thì nên bán ở đâu? Ở Tứ Phương Viện, trung tâm Vân Xuyên, đó là nơi các ngựa quỷ sư giao dịch với nhau. Chỉ cần là quỷ khí thì không lo không bán được. Nghe xong, tôi không nán lại quay về khách sạn, bắt đầu chuẩn bị luyện chế quỷ khí. Chỉ thấy tay phải tôi cầm 10 tờ minh tệ mệnh giá 100, không ngừng biến hóa pháp quyết. Rất nhanh, minh tệ đã hóa thành minh, sau đó lại ngưng tụ thành hư ảnh của một con dao nhỏ. Theo thời gian trôi qua, hư ảnh của con dao nhỏ dần dần ngưng thực. Tôi ngắm con dao trong tay rồi nói, con dao này nhiều nhất chỉ dùng được 7 lần, thuộc loại quỷ khí ước chừng cũng chỉ bán được vài ngàn minh tệ, nhưng lợi nhuận như vậy cũng không. Vậy là suốt cả đêm hôm đó, tôi tiêu hết hơn 7.000 minh tệ, lại luyện thêm được 3 món quỷ khí nữa. Trời vừa sáng, tôi liền mang theo toàn bộ số quỷ khí đến khu giao dịch quỷ khí của Tứ Phương Viện. Tôi tiện tay ghé vào một quầy hàng, cầm lên một món quỷ khí dạng trung nhỏ, nhìn qua một chút rồi nói, món quỷ khí cấp thấp này chỉ dùng được một lần, cũng hồi nát rồi đấy. Ông chủ quầy nghe vậy liền nổi giận quát lên, thằng nhóc này, mày có biết cái này tuy chỉ dùng được một lần, nhưng vẫn là hàng cực phẩm, thế nó bán bao nhiêu? Ông chủ nhìn tôi như nhìn nhà quê rồi đáp, 3.000 minh tệ. Nghe xong, tôi hơi đứng hình, cái đồ rách này mà cũng bán được 3.000 minh tệ. Thế là tôi thử dò hỏi, vậy quỷ khí có thể dùng 6 lần thì đại khái giá bao nhiêu? Ông chủ như thể gặp phải kẻ ngốc, lập tức mắng tôi, mày không có nổi chút kiến thức thưởng thức nào à? Quỷ khí dùng được 6 lần, loại đồ hiếm như vậy sao có thể xuất hiện ngoài chợ được? Thì ra số lần sử dụng của quỷ khí càng nhiều, giá trị của nó cũng càng cao. Mà quỷ khí có giá trị nhất đang được bán ở Tứ Phương Viện, nhiều nhất cũng chỉ là loại dùng được 3 lần. Qua cuộc trò chuyện với ông chủ, cuối cùng tôi cũng hiểu, quỷ khí mình luyện ra, loại dùng được 7 lần, chắc hẳn sẽ bán được một cái giá rất ổn. Thế là tôi lấy một thanh đoàn kiếm ra, đưa cho ông chủ rồi. Ông xem món quỷ khí này bán được bao nhiêu? Ông chủ kinh ngạc nhìn chăm chăm thanh đoàn kiếm trong tay tôi. Món quỷ khí này của cậu lại dùng được tới 7 lần sao? Tôi hỏi thẳng, món quỷ khí này ông có thu không? Tiểu huynh đệ, cậu coi trọng tôi quá rồi, thứ này tôi không thu nổi đâu, nhưng tôi có thể giao giúp cậu một tiếng, đảm bảo sẽ có người mua. Thấy tôi gật đầu đồng ý, ông chủ lập tức lớn tiếng giao, có một món quỷ khí hoàn toàn mới, dùng được 7 lần, có ai mua không? Vừa dứt lời, chưa đầy 10 mấy giây sau, tôi đã bị một đám người vây kín. Món quỷ khí này thật sự dùng được 7 lần sao? Cậu không lừa người đấy chứ? Tôi còn chưa từng nghe nói có quỷ khí nào dùng được 7 lần. Ông chủ trả thanh đoàn kiếm lại cho tôi rồi nói, tiểu huynh đệ, người tôi đã gọi đến giúp cậu rồi, còn lại cậu tự lo nhé. Tôi gật đầu, cầm thanh đoàn kiếm lên để mọi người xem. Món quỷ khí cấp thấp này đúng là dùng được 7 lần. Đúng lúc ấy, bỗng có người chen ngang, cậu gọi món quỷ khí cực phẩm thế này là quỷ khí cấp thấp sao? Cái này phải gọi là quỷ khí cực phẩm. Tôi cạn lời hỏi lại, loại có giới hạn số lần sử dụng này mà đã là quỷ khí cực phẩm, vậy quỷ khí dùng vĩnh viễn thì thuộc cấp bậc gì? Nghe câu đó, tất cả mọi người đều đồng loạt hít vào một hơi lạnh. Quỷ khí dùng vĩnh viễn, ai từng thấy chứ? Thứ đó tuyệt đối phải là báu vật vô giá. Nghe đám đông bàn tán om sòm, tôi lập tức hiểu ra rằng đám người này dường như hoàn toàn không có khái niệm về quỷ khí dùng. Thế là tôi kéo câu chuyện trở lại. Vậy món quỷ khí này đáng giá bao nhiêu minh tệ? Loại cực phẩm thế này thì còn tùy duyên, chắc phải bán được khoảng 2 đến 3 vạn minh tệ. Nghe xong, tôi mừng rỡ không ngờ loại quỷ khí cấp thấp này mà giá lại cao đến vậy. Thế là tôi lớn tiếng hỏi, có ai mua món quỷ khí này không? Nhưng chẳng ai đáp lại. Không phải bọn họ không muốn mua, mà là vì nghèo thôi. Ngay khi tôi đang nghĩ có lẽ sẽ không ai mua, một cô gái mặc sườn xám bước tới rồi nói, món quỷ khí này cậu bán bao nhiêu? Tôi nhìn người phụ nữ đầy khí chất trước mặt rồi đáp, 3 vạn 2.000 minh tệ. Người phụ nữ mặc sườn xám tên Hồng Nhan Huân liền đồng ý ngay không chút do dự. Phản ứng đầu tiên của tôi là mình đã ra giá. Tôi biết cô gái trước mắt này có tiền, nhưng không ngờ lại giàu tới mức đó. 3 vạn 2.000 minh tệ mà cô ta còn chẳng thèm trả giá. Đúng lúc ấy, một tên đàn ông tóc xanh chen thấy vậy liền cau mày nói, Triệu Tiểu Cường, anh có ý gì vậy? Không có ý gì đặc biệt cả, tôi chỉ cũng muốn mua món quỷ khí này thôi. Mà quỷ khí cực phẩm thế này, ai lại không muốn chứ? Hồng Nhan Huân lập tức tức giận nói, tôi đã chốt giá xong rồi mà. Triệu Tiểu Cường cắt ngang ngay, nhưng cô vẫn chưa trả tiền. Chưa trả thì chưa tính là giao dịch xong. Tôi trả 3 vạn 5.000 minh tệ. Hồng Nhan Huân lập tức im bặt. Cô ta rất rõ ra thế của Triệu Tiểu Cường, mình hoàn toàn không đọ nổi. Thế là cô ta dứt khoát từ bỏ. Vừa định quay người rời đi, thì tôi lại bước lên chặn cô ta lại. Người đẹp, đừng vội đi chứ. Tôi là người giữ chữ tín, đã hứa bán món quỷ khí này cho cô thì sẽ không nuốt lời. Cô đưa tôi 3 vạn 2.000 minh tệ. Món quỷ khí này sẽ là của cô. Vừa nói, tôi vừa đưa thanh đoàn kiếm cho Hồng Nhan Huân. Hồng Nhan Huân hơi trở tay không kịp, không ngờ trên đời lại còn có người giữ chữ tín đến vậy. Thế là cô ta lập tức lấy ra 3 vạn 2.000 minh tệ đưa cho tôi. Triệu Tiểu Cường thấy giao dịch đã xong, trên mặt lộ rõ vẻ thất vọng, đi sang chỗ khác xem tiếp.
Nhưng tôi lại gọi giật hắn lại. Vị huynh đệ này, đi luôn vậy sao? Quỷ khí của anh cũng bán rồi. Tôi không đi thì làm gì? Tôi cười nói, đừng vội chứ, ở đây tôi còn một món quỷ khí khác nữa. Anh có muốn xem không? Tất cả mọi người có mặt lại lần nữa sững sờ. Còn có thêm quỷ khí cực phẩm. Tên này may mắn ghê thật. Triệu Tiểu Cường nhìn thanh trường kiếm bên hông tôi rồi hỏi, có định bán món quỷ khí này cho tôi sao? Tôi vội xua tay nói, không phải món này mà là cây kéo này. Nói rồi, tôi lại lấy ra một món quỷ khí hình cây kéo. Triệu Tiểu Cường chăm chú nhìn cây kéo trước mắt rồi cười hỏi, món quỷ khí này cũng là quỷ khí cực phẩm à? Tôi chỉ mua quỷ khí cực phẩm thôi. Tôi mỉm cười cam đoan, đương nhiên rồi, món quỷ khí này cũng giống hệt món tôi vừa bán, đều có thể dùng 7 lần. Triệu Tiểu Cường có chút hoài nghi, nhưng ngay khoảnh khắc cầm cây kéo vào tay, mọi nghi ngờ của hắn đều tan biến sạch sẽ. Đúng là quỷ khí cực phẩm dùng được 7 lần thật. Hắn lập tức hỏi, vậy món quỷ khí này bao nhiêu minh tệ? Cũng 3.200.000 minh tệ. Nghe vậy, Triệu Tiểu Cường cũng rất sảng khoái, rồi đáp ngay, 3.200.000 minh tệ. Còn Hồng Nhan Huân đứng bên cạnh thì lập tức đen mặt. Cô ta vốn tưởng mình gặp được một người cao thượng, ai ngờ chẳng qua chỉ là vì sợ để tuột mất. Thế là cô ta định xoay người bỏ đi, không ngờ lại bị tôi gọi giật lại thêm lần nữa. Người đẹp, cô còn muốn quỷ khí cực phẩm không? Cho tôi vẫn còn. Hồng Nhan Huân kinh ngạc nhìn món quỷ khí hình của cầu tôi lại lấy ra, trong lòng chấn động không thôi. Nhưng cô ta đã hết minh tệ rồi nên chỉ đánh lắc đầu nói không cần. Tôi có hơi tiếc nuối, sau đó lại đầy mong đợi nhìn sang Triệu Tiểu Cường rồi hỏi, món quỷ khí này anh có muốn không? Triệu Tiểu Cường cũng chỉ đành phải hắn không muốn, mà là minh tệ của hắn cũng không đủ nữa rồi. Tôi đành quay sang hỏi những người xung quanh, có ai muốn không? Nhưng đợi mãi vẫn chẳng có ai đáp lại. Xem ra hôm nay không bán nổi rồi. Thế là tôi cất quỷ khí đi, thong thả đi tới khu bán quỷ của Tứ Phương Viện. Sau đó tôi dùng quỷ nhãn để xem xét đám quỷ ở đây. Rất nhanh, tôi đã bị một con quỷ cấp nhật thường ở góc quầy thu hút. Viết cảnh giới nhật thường cấp, kỹ năng vô cụ. Sau khi dùng kỹ năng này, quỷ sẽ không còn sợ ánh nắng. Tôi kinh ngạc nhìn thông tin trước mắt, thầm thấy quỷ kỹ này quá bá đạo. Phải biết rằng quỷ cực kỳ sợ ánh nắng. Quỷ yếu bình thường ban ngày gần như không dám xuất hiện, ngay cả loại quỷ mạnh hơn một chút chỉ có thể xuất hiện ở nơi có vật che chắn. Đúng lúc ấy, một cô gái lên tiếng hỏi, anh muốn mua con quỷ của tôi sao? Còn chưa đợi tôi trả lời, ông chủ quầy bên cạnh đã chen vào. Con quỷ của cô ta chỉ là quỷ cấp nhật chẳng có tác dụng gì đâu. Hay anh xem quỷ của tôi đi. Nghe ông chủ kia nói vậy, cô gái chỉ biết bất lực cúi đầu xuống. Cô ấy cũng hiểu rõ con quỷ của mình chỉ là quỷ cấp nhật thường, vốn chẳng có giá trị gì. Tôi không để ý tới ông chủ kia mà nhìn thẳng cô gái rồi nói, con quỷ này tôi mua. Cô gái ngơ ngác tưởng mình nghe nhầm, chỉ biết đứng đau ra nhìn tôi. Còn tôi thì trực tiếp lấy ra 1.000 minh tệ đưa cho cô ấy rồi hỏi, 1.000 minh tệ đủ chứ? Cô gái kích động đáp, đủ rồi, đủ rồi. Cảm ơn anh. Sau khi nhận minh tệ xong, tôi lập tức giơ tay về phía con quỷ kia. Ngay lập tức, con quỷ đó bị tôi thu vào. Sau đó tôi lái xe tới căn biệt thự sang trọng mà Tiên Vận đã chuẩn bị cho tôi. Vừa bước vào nhà, tôi đã không cho thả ngay con quỷ nhật thường vừa mua. Sau đó đặt tay lên đầu nó và kích hoạt trấn quỷ thư, trực tiếp trấn áp con quỷ đó. Đinh, chúc mừng ngài nhận được quỷ kỹ vô cụ. Có được quỷ kỹ này, sau này tôi có thể triệu hồi quỷ ra bất cứ lúc nào. Đúng lúc ấy, âm sai Lý Tuyết bỗng xuất hiện trong phòng tôi. Âm ty đại nhân, ngài gọi tôi à? Tôi gật đầu nói, qua đây, giờ ta chữa thương cho người. Đại nhân, vết thương của tôi thêm một thời gian nữa không cần tốn minh tệ chữa cho tôi đâu. Tôi không nói nhảm nữa mà trực tiếp lấy ra 1.000 minh tệ, hóa chúng thành minh khí, sau đó dẫn minh khí chảy vào trong cơ thể Lý Tuyết. Chẳng bao lâu sau, thương thế của Lý Tuyết đã giảm. Âm ty đại nhân đã cứu tôi khoát tay, không cần khách sáo, mấy ngày tới ngươi cứu ở đây, ta có thể sẽ giao việc cho ngươi làm. Lý Tuyết lập tức cung kính đáp, xin nghe sai khiến. Sau đó cô ấy rời khỏi phòng. Đúng lúc ấy, điện thoại của tôi bỗng reo lên. Vừa bắt máy, đầu dây bên kia đã truyền tới giọng của Băng huynh đệ, đám người trước đó tới Tịnh Từ Đường, bà Âm sai kia, 1 tuần sau sẽ quay lại. Nếu cậu muốn tìm bọn chúng thì cố chuẩn bị trước đi. Nghe xong, tôi lập tức tỉnh hẳn tinh thần. Kẻ bắt âm sai cuối cùng cũng sắp lộ diện rồi. Xem ra tôi phải chuẩn bị cho tử tế. Tôi thật muốn xem thử rốt cuộc là kẻ nào gan đến cả âm sai của Dạ Đô mà cũng dám bắt. Sau khi cúp máy, điện thoại lại lần nữa reo lên. Là Lý Băng Yên gọi tới. Vừa bắt máy, tôi đã nghe cô ấy nói, ngày mai xin anh đến trụ sở ngự quỷ xã một chuyến. Tôi có chút việc muốn nhờ anh. Tôi đồng ý rất sảng khoái. Chắc là muốn giao cho tôi một nhiệm vụ bắt quỷ nữa. Xem ra vẫn phải nâng thực lực của mình thêm một chút. Thế là tôi gọi Trần Hy ra. Đại nhân, ngài gọi tôi có gì sai bảo? Tôi cười nói, giúp người nâng thực lực. Ngay sau đó, tôi lấy ra 2 vạn minh tệ. Một tiếng, minh tệ lập tức bốc cháy. Kể đó từng luồng minh khí chậm chậm tràn vào cơ thể Trần Hy. Trần Hy phát ra một tiếng thét chói tai khiến người ta rợn tóc gáy. Trong khoảnh khắc, hốc mắt cô ấy dần dịu, màu sắc cơ thể cũng ngày càng đậm hơn, gần như hóa thành thực thể. Trần Hy cảm nhận được mình đã đột phá tới cảnh giới ác mộng, lập tức chắp tay cảm kích nói, đa tạ đại nhân bồi dưỡng. Tôi suy nghĩ một lát rồi nói, sau này ngươi không cần phải luôn ở trong trấn quỷ thư nữa, cứ đi theo sau ta, nghe ta sai bảo là được. Trần Hy kích động đồng ý ngay. Điều đó đồng nghĩa với việc thân phận của cô ấy đã được không còn là thứ mà những con quỷ khác trong trấn quỷ thư có thể so sánh. Tôi lại gọi Sở Hành ra, sau đó lại lấy ra 2 vạn minh tệ. Lặp lại quy trình cũ, màu sắc cơ thể của Sở Hành cũng dần đậm hơn. Sở Hành kích động siết chặt nắm đấm, hắn vậy mà cũng đã thăng lên cấp ác mộng rồi. Ngay sau đó hắn chắp tay cảm kích nói, đa tạ đại nhân bồi dưỡng. Tôi chỉ khẽ một tiếng rồi nói, sau này ngươi cũng đi theo bên cạnh ta, nghe ta sai phái. Hôm sau, tôi đúng hẹn đến ngự quỷ xã. Lý Băng Yên vừa thấy tôi liền lấy ra một tấm thẻ đưa tới. Đây là thẻ thân phận của anh trong ngự quỷ xã. Có tấm thẻ này rồi, bất kể gặp chuyện gì, anh cũng có thể nhờ ngự quỷ xã giúp đỡ. Tôi gật đầu nhận lấy tấm thẻ rồi hỏi, qua tôi tới còn có chuyện gì khác sao? Lý Băng Yên hơi ngượng ngùng mở lời, cái quỷ khí cực phẩm đó, anh còn không? Thì ra chuyện hôm qua tôi bán quỷ khí đã lan truyền trong giới ngự quỷ xã rồi.
Tôi rất dứt khoát lấy ra một món quỷ khí hình tiểu đao, đưa cho Lý Băng Yên rồi nói, dù hai ta có quen biết nhưng minh tệ vẫn phải trả đủ. Lý Băng Yên cảm nhận được sự lợi hại của món quỷ khí này, nên mỉm cười lấy ra một xấp minh tệ đưa cho tôi. Tôi trả anh 3.500.000 minh tệ cho món quỷ khí này. Tôi nhận lấy minh tệ rồi nói, nếu cô có bạn bè nào muốn mua quỷ khí cực phẩm cũng có thể tìm tôi. Lý Băng Yên khẽ nhíu mày, lẽ nào trong tay tên này vẫn còn loại quỷ khí cực phẩm như vậy? Đúng lúc ấy, một người đàn ông mặc vest bỗng bước vào phòng. Lý Băng Yên thấy vậy liền nói với tôi, không còn chuyện gì nữa đâu, anh có thể đi trước rồi. Nhưng tôi vừa định rời đi, đã bị người đàn ông mặc vest chặn lại. Huynh đệ, đừng vội đi, tôi muốn hỏi cậu xem trong tay còn quỷ khí không? Lý Băng Yên hơi nhíu mày, mở miệng nói, Sở Hàn Lăng, anh ấy là bạn tôi đâu có tìm cậu ấy gây phiền phức, chỉ là muốn hỏi cậu ấy còn quỷ khí hay không. Sở Hàn Lăng cắt ngang lời cô ấy, rồi quay đầu nhìn tôi bằng ánh mắt tham lam. Tôi lại lấy ra một món quỷ khí hình ngân châm. Sở Hàn Lăng thấy tôi thật sự lại lấy ra thêm một quỷ khí cực phẩm, nên giật thẳng nó khỏi tay tôi. Sau khi nhìn kỹ một hồi, hắn liên tục tán thưởng, đúng là đồ tốt thật. Ngay sau đó hắn liền cất món quỷ khí đi. Tôi nhắc 3.200.000 minh tệ. Sở Hàn Lăng cười nói một câu, biết rồi định quay người bỏ đi. Tôi lập tức giơ tay chặn hắn lại, nhắc lại lần nữa, 3.200.000 minh tệ. Thấy tôi không biết điều, Sở Hàn Lăng lập tức sa mặt xuống. Tiểu huynh đệ, món quỷ khí này cứ coi như cậu tặng sau này tôi sẽ giúp cậu nâng địa vị trong ngự quỷ xã. Tôi thẳng thừng từ chối, không được, hoặc là đưa tôi 3.200.000 minh tệ, hoặc là trả lại quỷ khí cho tôi. Sở Hàn Lăng hơi nhíu mày, Mặc Lâm, chúng ta đều là người của ngự quỷ xã, sau này đều là đồng nghiệp, cậu tặng tôi một món quỷ khí cũng không được sao? Thấy tôi vẫn lắc đầu từ chối, Sở Hàn Lăng chuẩn bị chơi cứng. Tiểu huynh đệ, cậu đúng là mềm không ăn, muốn thở cứng đấy nhỉ? Lời vừa dứt, Sở Hàn Lăng liền triệu hồi quỷ khế ước của mình ra. Ngay sau đó, con quỷ đó lập tức khóa chặt khí tức của tôi, tặng quỷ khí cho tôi, coi như tôi kết bạn với cậu. Hắn còn chưa nói hết, một bóng đỏ đã đột nhiên xuất hiện, trực tiếp tát bay con quỷ cấp khủng bố kia. Cả tòa nhà chấn động mạnh một cái, kẻ nào dám động tới đại nhân nhà ta? Trần Hy gầm lên, uy áp khủng bố lan khắp cả đại sảnh. Tim Lý Băng Yên thắt lại. Đây là quỷ cấp ác mộng. Cô ấy nhìn Sở Hàn Lăng, lạnh lùng hừ một tiếng rồi lui về phía sau, hoàn toàn không có ý xen vào. Trần Hy lại vung tay chộp lấy Sở Hàn Lăng, mà hắn căn bản không thể phản kháng nổi. Khoảng cách chênh lệch quá lớn rồi. Rất nhanh, những người khác của ngự quỷ cũng lần lượt ùa vào, nhưng khi bọn họ nhìn rõ, đó lại là một con quỷ cấp ác mộng, ai nấy đều bối rối luống cuống. Còn chưa đợi đám người này hoàn hồn, ngay khoảnh khắc tiếp theo, màn hắc khí đầy trời đã cuốn qua tất cả. Sau đó cơ thể bọn họ đều cứng đờ lại, chỉ thấy quanh cổ chân của từng đều bị một sợi xích sắt cuốn chặt. Lần theo hướng của sợi xích nhìn qua, lại là thêm một con quỷ cấp ác mộng nữa. Thì ra là Sở Hành ra tay. Ngay trong khoảnh khắc Sở Hành ra tay, hắn đã khống chế tính mạng của toàn bộ người có mặt. Ngay cả Lý Băng Yên vốn luôn bình tĩnh cũng tê dại cả da đầu. Phải biết rằng một con quỷ cấp ác mộng đã đủ để đồ sát cả mà tôi lại có trong tay tới 2 con quỷ cấp ác mộng, ít nhất ở toàn bộ Vân Xuyên cũng chẳng còn ai là đối thủ của tôi. Con Sở Hàn Lăng thì hoàn toàn quỷ cấp ác mộng từ khi nào lại nhiều như cải trắng ngoài chợ. Đúng lúc đó, Trần Hy cất tiếng hỏi, đại nhân, có cần giết hết toàn bộ như kẻ ở đây vừa dứt, tất cả mọi người đều đồng loạt hít vào một hơi lạnh. Con quỷ cấp ác mộng này lại khát máu đến vậy sao? Sở Hàn Lăng cũng giật thót trong lòng, hắn còn chưa muốn chết, thế là hắn vội vàng xin lỗi, huynh đệ, xin lỗi, tôi trả minh tệ, tôi bỏ tiền mua món quỷ khí này. Nghe vậy, tôi khẽ phất tay, thả hắn ra. Trần Hy lập tức buông tay. Sở Hàn Lăng nặng nề ngã phịch xuống đất, nhưng hắn cũng chẳng còn tâm trí để quan tâm mình có bị thương hay không. Lấy ra 3.200.000 minh tệ, đưa về phía tôi. Mặc tiên sinh, vừa rồi là tôi mạo phạm ngài, thật sự xin lỗi. Thái độ của hắn cung kính đến cùng cực. Trần Hy thấy vậy định lùi về phía sau lưng tôi, nhưng lại vô tình chạm phải tóc tôi. Ngay lập tức cô ấy quỳ sụp xuống. Đại nhân, xin lỗi, tôi vô ý mạo phạm ngài. Đám người xung quanh đều sững sờ. Quỷ cấp ác mộng cũng hèn mọn đến vậy sao? Rốt cuộc người này đã dùng thủ đoạn gì vậy? Lý Băng Yên nuốt khan một cái. Bọc lần này rốt cuộc đã làm thế nào mà? Tôi không để ý đến phản ứng của mọi người, mà chỉ nhàn nhạt nói, không sao, bỏ đi. Nghe vậy, Trần Hy mới thở phào nhẹ nhõm. Sau đó cô ấy cùng Sở Hành đồng thời biến mất. Sở Hàn Lăng cũng vội bịa ra một cái cớ. Mặc tiên sinh, vừa rồi là tôi mạo phạm ngài, vợ tôi đang bệnh, tôi phải đi chăm cô ấy. Không còn chuyện gì thì tôi xin phép đi trước. Nói xong, hắn cuống cùng bỏ chạy ngay. Lý Băng Yên cũng quát lớn với đám người còn lại, ai về việc nấy hết đi. Sau khi tất cả mọi người rời đi, Lý Băng Yên mới lên tiếng hỏi, 2 con quỷ vừa rồi, đó là toàn bộ thực lực của anh sao? Tôi thản nhiên đáp, không phải, 2 con quỷ này chỉ là một góc của tảng băng thôi. Nghe xong, Lý Băng Yên kinh ngạc đến há hốc. Vậy mà chỉ là một góc băng thôi sao? Lẽ nào Mộc Lâm còn có thứ còn đáng sợ hơn cả quỷ cấp ác mộng? Mà cô ấy đã kéo tôi gia nhập ngự quỷ xã, chứ không đứng ở phía đối địch. Ngay sau đó, Lý Băng Yên lại dè dặt hỏi, vậy anh vẫn muốn nhận mấy nhiệm vụ bắt quỷ nhỏ à? Tôi cười nói, đương nhiên, mấy nhiệm vụ bắt quỷ ấy, cứ việc giao hết cho tôi là được. Nhiệm vụ đối với tôi không quan trọng, quan trọng là bắt quỷ. Bắt được những con quỷ có quỷ kỹ đặc biệt mới là điều quan trọng nhất. Nghe vậy, Lý Băng Yên lấy điện thoại ra. Vậy tôi kéo anh vào nhóm ngự quỷ sư Vân Xuyên. Trong nhóm sẽ thỉnh thoảng phân công nhiệm vụ, nếu anh thấy phù hợp thì có thể nhận. Vừa vào nhóm, tôi đã thấy ngay một tin ngự quỷ sư cấp 3 Vân Lâm gặp nguy hiểm ở Tây Giao. Có ai ở gần khu Tây Giao không? Xin lập tức tới hỗ trợ. Tôi vuốt cằm suy nghĩ, bây giờ là ban ngày mà, sao vẫn gặp nguy hiểm được nhỉ? Lý Băng Yên thấy tôi cũng đang xem tin nhắn trong nhóm, dò hỏi, Mặc tiên sinh, ngài đích thân đi một chuyến nhé. Tôi gật đầu, rất sảng khoái đồng ý. Nhưng đúng lúc tôi định rời đi, lại chợt nhớ tới chuyện nhờ ngự quỷ xã giúp mình điều tra tin tức. Thế là tôi quay người hỏi, giúp tôi điều tra một con quỷ tên là Tử Thượng Khinh Nhu. Lý Băng Yên ngạc nhiên nói, Tử Thượng Khinh Nhu, con quỷ đó chẳng phải đã tiêu tán rồi sao? Như một cú đánh mạnh,
nện thẳng vào người tôi. Cái gì mà tiêu tán? Sao lại có thể tiêu tán? Tôi lao tới hỏi dồn trong kích động. Lý Băng Yên bị hành động bất ngờ của tôi dọa đến giật nảy mình. Cô ấy vội nói, 1 năm trước cô ấy từng tới ngự quỷ xã của chúng tôi cầu cứu, nhưng các lãnh đạo cấp trên của ngự quỷ xã không đạt được thống nhất nên đã từ chối. Về sau thì không còn nghe tin tức gì của cô ấy, nên tôi đoán chắc cô ấy đã chết rồi. Tôi vội truy hỏi, sao cô ấy lại tìm đến ngự quỷ xã? Rốt cuộc đã gặp rắc rối gì? Lý Băng Yên đành phải giải thích, chuyện này liên lụy khá rộng. Tôi cũng chỉ biết được một ít, hình như cô ấy bị đám quỷ của quỷ vực ép đến đường cùng, muốn tìm ngự quỷ xã để xin che chở. Vừa nghe tới 2 chữ quỷ vực, tôi đã nghiến răng căm hận. Ở âm gian, quỷ dạ đô và quỷ vực vốn là kẻ thù, giờ lên dương gian rồi, đám quỷ vực vẫn âm hồn bất tán. Lũ quỷ này đúng là có bệnh, không thể tự chơi phần mình được à? Cứ nhất quyết phải đi gây sự với quỷ dạ đô. Hiện tại tôi vẫn chưa có thực lực cấp quân chủ, nếu không thì đã trực tiếp đi diệt sạch lũ chó chết đó rồi. Lý Băng Yên có chút luống cuống nhìn tôi đang nổi giận. Đúng lúc ấy, tôi lại mở miệng hỏi, cô có chắc Tử Thượng Khinh Nhu đã tiêu tán rồi không? Lý Băng Yên căng thẳng đáp, không chắc, tôi chỉ đoán là cô ấy đã tiêu tán. Tôi sẽ lập tức đi điều tra tin tức liên quan đến Tử Thượng Khinh Nhu cho anh. Có tin gì tôi sẽ báo ngay cho anh. Tôi gật đầu nói, sau khi tra được tin tức về Tử Thượng Khinh Nhu, cứ gọi điện báo cho tôi là được. Sau đó tôi rời khỏi đó, rồi lái xe đến ngôi trường nơi Vân Lâm đang ở, tại khu Tây Giao. Khi tôi bước vào trường, từ xa đã thấy một đám người đang vây quanh Vân Lâm. Tôi còn lờ mờ nghe thấy giọng Vân Lâm nghiến răng đầy tức tối. Con quỷ tôi bắt được, dựa vào đâu phải ra cho các tên béo trả lời cực kỳ trơ trẽn. Bọn tao đã nhắm con quỷ đó từ sớm rồi, chỉ là mày ra tay nhanh hơn. Giờ bọn tao đã giúp mày bắt được con quỷ đó, con mồi bọn tao nhắm tới thì mày phải trả lại cho bọn tao. Nhíu chặt mày, xem ra hôm nay không thể giải quyết êm đẹp được. Ngay sau đó cô ta đưa mắt nhìn quanh, vừa rồi cô ấy đã gửi tin cầu cứu trong nhóm, hẳn là sẽ có người tới chứ. Khi nhìn thấy tôi, trên mặt cô ấy lập tức hiện lên vẻ mừng rỡ. Tôi phớt lờ những kẻ khác, trực tiếp hỏi Vân Lâm, đám người này là chuyện gì đây? Đám này là người của Tử Long hội. Hôm qua tôi bắt được một con quỷ, bọn họ muốn cướp con quỷ tôi bắt được. Tôi hơi ngờ ngác hỏi, Tử Long hội là tổ chức gì? Tử Long hội giống như ngự quỷ xã của chúng tôi, đều là tổ chức chính thức. Chỉ là Tử Long hội chủ yếu xử lý một số việc lặt. Sau khi giải thích xong, Vân Lam lại nhìn ra sau lưng tôi rồi hỏi, những người khác đâu? Tôi bình thản đáp, không có người khác, chỉ có mình tôi. Vân Lâm lập tức có chút hoảng, chỉ có mỗi Mạc Lâm tới, vậy thì khác gì không tới đâu. Tên Mạc Hổ thấy vậy liền cười như heo kêu, Vân Lâm, mày gọi hắn tới là để ăn đòn à? Vân Lâm nghiến răng hừ lạnh một tiếng, rồi quay sang ra hiệu bằng mắt với tôi, bảo tôi mau chạy. Tôi không để ý tới Vân Lâm, mà nhìn sang đám người đối diện, chỉ có 3 tên ngựa quỷ sư cấp 2, 4 tên ngựa quỷ sư cấp 1. Thế là tôi khó hiểu, nhìn Vân Lâm hỏi, cô là ngự quỷ sư cấp 3, sao lại sợ đám người này chứ? Không đợi Vân Lâm lên tiếng, tên Mạc Hổ bên kia đã dương dương đắc ý, chỉ lên mặt trời rồi nói, cô ta là ngự quỷ sư cấp 3 thì sao? Dù cô ta có mạnh đến đâu cũng không thể ở dưới nắng mặt trời triệu hồi quỷ ra được. Ánh mắt Vân Lâm như bốc lửa, nếu không phải vì quỷ không thể xuất hiện dưới ánh nắng mặt trời thì cô ấy đã sớm triệu hồi quỷ khế ước ra, cho tên Mập Hổ và đám kia một bài học rồi. Gật đầu rồi nói với Vân Lâm, cứ để đây cho tôi. Tên Mập Hổ khinh khỉnh cười, thằng nhóc mày tính một mình chặn cả đám bọn tao à? Tôi chỉ khẽ vung tay, thâm niệm quỷ kỹ hồn liên, ngay lập tức một sợi xích sắt xé gió lao ra, quất mạnh thẳng lên người tên Mập Hổ. Tiếng kêu thảm như heo bị chọc tiết vang lên giữa quảng trường. Mấy tên đứng sau Mập Hổ nhìn thấy cảnh ấy liền sợ đến lùi liên tục. Vân Lâm tròn mắt không thể tin nổi, nhìn cảnh trước mắt, sao anh ta có thể dùng quỷ kỹ dưới ánh mặt trời được? Trong tình huống bình thường ở dưới nắng thì ngay cả tôi cũng không thể dùng quỷ kỹ tôi vừa mới có được, một quỷ kỹ cực kỳ bá đạo vô cụ. Sau khi dùng kỹ năng này, quỷ có thể không sợ ánh mặt trời, tự do đi lại dưới ánh nắng, nhưng để đối phó với đám tép diêu như Mập Hổ này còn chưa đáng để triệu hồi, chỉ dùng quỷ kỹ là đủ rồi. Thế là tôi lại vung thêm một sách mạnh lên người Mập Hổ. Cơn đau dữ dội khiến hắn đau đến lăn lộn trên đất. Tôi lạnh giọng nói với đám còn lại, còn ai muốn cản đường nữa? Thấy không ai dám hé răng, tôi trực tiếp dẫn theo Vân Lâm rời khỏi trường học. Sau khi tách khỏi Vân Lâm, tôi định lái xe về nhà, nhưng trên con đường này tôi chạy vòng vo hơn 1 tiếng đồng hồ mà vẫn không thoát ra được. Chẳng lẽ bị quỷ chặn đường rồi? Tôi vừa xuống xe đã nhìn thấy bốn phía trắng xóa sương mù, mà ở đây căn bản không có đường, chỉ toàn dốc đất. Vậy rốt cuộc tôi đã tới cái nơi cuối cùng lúc nào? Rất nhanh, tôi phát hiện một tia quỷ khí trong không lần theo dấu vết quỷ khí ấy. Chưa đi được bao lâu, tôi đã nghe thấy một tràng tiếng động rợn người. Tôi nhìn theo hướng phát ra âm thanh, thấy một người phụ nữ đang ngồi xổm bên một tảng đá lớn. Có lẽ vì nghe thấy tiếng bước chân của tôi, cô ta từ từ quay đầu lại. Tôi lập tức giật nảy mình, đệt mẹ, xấu thật. Ngay sau đó, tôi bất giác rút thanh trường kiếm ra, chỉ thẳng vào người cô ta rồi quát, tại sao ngươi lại chặn đường ta? Nữ quỷ run giọng nói, trả con cho tôi, các người cướp mất con tôi bắt các người phải đền mạng. Nói xong, cô ta định lao tới liều mạng với tôi, sao lại không tại chỗ. Mạc Lâm đại nhân, tôi hơi sững người, con quỷ trước mặt này là ai mà lại gọi đúng tên tôi? Nếu gọi được tên tôi thì chắc hẳn là quen biết tôi. Bây giờ tôi đâu có mắc ân tình người quen ra thì không thể có quỷ nào gọi tôi là đại nhân. Nữ quỷ vội vàng nói, tôi là Ân Tiểu Hoa, chuyện quỷ mẫu ngài còn nhớ chứ? Tôi chợt hiểu ra là cô à. Ngày trước khi tôi tu luyện ở âm gian quỷ thuật, con quỷ đầu tiên tôi là quỷ mẫu. Vì quỷ mẫu rất đặc biệt nên lúc đó phải nhờ Ân Tiểu Hoa giúp đỡ. Tôi đầy khó hiểu hỏi, biết là tôi nên cô mới có tình chặn đường à? Ân Tiểu Hoa vừa nói vừa nhìn quanh, không phải đâu. Có lẽ vì oán khí của tôi quá nặng nên mới làm thay đổi hoàn cảnh, vô tình chặn ngài lại. Sau đó cô ta lại cầu xin ngài phải giúp tôi, con tôi bị một đám người lạ, tôi không tìm được nó nữa. Ân Tiểu Hoa sợ tôi từ chối nên cuống quýt nói thêm, Lâm đại nhân, chỉ cần ngài chịu giúp tôi tìm lại con, tôi nguyện báo đáp ngài gấp trăm lần. Tôi suy nghĩ một lát rồi nói,
ta có thể giúp cô tìm con. Nhưng cô phải ký với ta khế ước phục tùng. Ân Tiểu Hoa lập tức đồng ý ngay. Chỉ cần ngài giúp tôi tìm được con, cho dù bắt tôi cũng cam lòng. Tôi gật đầu nói, vậy thì đi theo ta. Ân Tiểu Hoa nghe xong, liền hóa thành một làn sương, bám lên thanh trường kiếm trong tay tôi. Sau đó tôi mở điện thoại ra, gửi tin trong nhóm chat. Ai trả tin tức nhất? Tôi muốn hỏi thăm chút chuyện liên quan tới quỷ. Rất nhanh, một người trả lời tôi, anh muốn bắt quỷ hay là muốn mua quỷ? Chúng ta thêm bạn rồi nói chuyện riêng. Thế là tôi thêm Phượng gửi tin nhắn, xin chào, tôi muốn tìm một quỷ hài tử. Bên kia cũng nhanh chóng trả lời, tối nay tới Vạn Linh Kế TV tìm tôi sẽ dẫn anh đi tìm. Sau đó tôi cất điện thoại đi, lái xe về nhà trước. Vừa bước vào cửa, Lý Tuyết đã xuất hiện. Sau khi ngài rời đi, có kẻ lén lẻn vào đây. Tôi xa sầm mặt hỏi cô ấy, biết đối phương là ai không? Lý Tuyết lập tức đáp, tôi đã để lại khí tức trên người hắn. Cần tôi đi điều tra giúp ngài không? Tôi gật đầu nói, đi điều tra xem đối phương là ai. Cẩn thận một chút, nếu đối phương có liên quan tới quỷ vực, nhất định phải ưu tiên bảo đảm an toàn cho bản thân. Lý Tuyết gật đầu đáp ứng rồi rời đi. Đến khoảng 7 giờ tối, tôi lái xe tới Vạn Linh Kế TV. Vừa gặp mặt, tôi đã hỏi thẳng, anh có thể giúp tôi tìm quỷ hài tử kia không? Phượng Minh Ngữ cười nói, chuyện này anh tìm đúng người rồi. Tôi dẫn anh đi gặp cậu tôi. Tin tức của ông ấy cực kỳ linh. Chỉ cần là chuyện ở Vân Xuyên thì không có gì ông ấy không tra ra được. Nói rồi anh ta dẫn tôi xuống khu chợ đen ẩn bên dưới cái TV. Đúng lúc ấy, một người đàn ông lướt qua người tôi, còn cố tình va vào cánh tay tôi một cái. Tôi khá cạn lời, lưng rộng thế này mà cũng va trúng cho được. Giây tiếp theo tôi chợt nhận ra điều gì đó, vội vàng kiểm tra túi áo mình. Lúc này mới phát hiện một vạn minh tệ tôi mang theo đã biến mất. Không cần nghĩ cũng chắc chắn là bị tên lúc nãy trộm mất rồi. Phượng Minh Ngữ thấy tôi dừng lại, liền quay đầu hỏi, sao thế? Tôi nhìn về hướng tên kia bỏ chạy, hạ giọng nói, minh tệ của tôi bị trộm mất rồi, tôi phải lấy lại số minh tệ đó. Còn chưa đợi anh ta nói gì, tôi đã nhắm thẳng hướng tên trộm biến mất mà lao đi. Phượng Minh Ngữ sốt ruột đuổi theo phía sau. Đừng đuổi nữa, đám trộm dám hành nghề ở đây chắc chắn đều có người chống lưng. Minh tệ của anh không lấy lại được đâu. Tôi không để ý tới lời khuyên của Phượng Minh Ngữ, vẫn tiếp tục đuổi theo. Chẳng mấy chốc, sau khi băng tôi thấy tên đàn ông lúc nãy xông vào một căn phòng nhỏ. Tôi cũng theo tới trước cửa căn phòng đó. Bên trong tụ tập một đám người đang hung dữ trừng mắt nhìn tôi. Còn tên trộm lúc nãy thì đang nghênh ngang đứng ở hàng cuối, một tay còn vung vẩy chính một vạn minh tệ vốn thuộc về tôi. Ngay lúc tôi định bước vào, một gã mặc đồ đen đã chặn tôi lại. Nhóc con, mày làm gì đấy? Tôi chỉ vào tên trộm bên trong và chậm rãi nói, tên trộm ở trong đó đã lấy các minh tệ của tôi. Nghe xong, gã đàn ông kia lập tức ai là trộm hả? Mày ăn nói sạch sẽ một chút, vu oan cho người khác thì phải trả giá đấy. Hắn vừa dứt lời, đám người trong sảnh đã đồng loạt áp sát về phía tôi. Nhìn tình hình này, rõ ràng đám người này không phải lần đầu Ý đông hiếp yếu. Đúng lúc đó, Phượng Minh Ngữ thấy tôi đang đối mặt với cả đám sợ để tái mặt, vội vàng cười làm lành. Xin lỗi, hiểu lầm thôi. Bạn tôi lần đầu tới chợ đen, không hiểu quy củ. Xin các huynh đệ đừng chấp nhặt với anh ấy. Nhưng gã mặc đồ đen kia chẳng hề nể mặt, cười gằn uy hiếp. Nếu là bạn mày, thì sao không trông chừng cho kỹ? Nơi này là địa bàn của Tôn gia. Mày biết đắc tội Tôn gia sẽ có hậu quả gì không? Phượng Minh Ngữ liên tục xin lỗi. Tôi biết rồi, xin lỗi, tôi sẽ dẫn bạn tôi đi ngay. Vừa nói, anh ta vừa định kéo tôi đi, nhưng lại không kéo nổi. Chỉ nghe tôi nói, minh tệ của tôi bị đám người này trộm mất. Phượng Minh Ngữ hạ giọng nhắc nhở, đây là địa bàn của Tôn Đào, hắn là ngự quỷ sư cấp 4. Anh đừng gây chuyện nữa, chúng ta mau đi thôi. Nhưng tôi như chẳng nghe thấy gì, vẫn lạnh lùng nhìn chằm chằm đám người đó. Gã mặc đồ đen thấy vậy, liền trực tiếp triệu hồi quỷ khế ước của mình. Đám người trong sảnh thấy thế, cũng đồng loạt triệu hồi quỷ khế ước của mình ra. Thấy bọn chúng đã được voi đòi tiền, tôi quay sang nói với Phượng Minh Ngữ, trong vòng 10 phút tôi sẽ giải quyết xong chuyện này. Phượng Minh Ngữ thấy tôi bày ra dáng vẻ chuẩn bị đánh nhau, vội vàng lấy điện thoại ra gào cứu trong nhóm chat, cứu mạng, Mạc Lâm gặp rắc rối trong chợ đen rồi. Vân Lâm thấy tin nhắn trong nhóm liền hỏi ngay, rắc rối gì, có chuyện gì thế? Phượng Minh Ngữ vội vàng trả lời, một vạn minh tệ anh ấy mang bị đám người dưới trướng Tôn Đào trộm mất rồi. Mạc Lâm sắp đánh nhau với chúng rồi, mau tới đi, tôi sợ Mạc Lâm chết ở đây mất. Vân Lâm sốt ruột trả lời, cái gì? Tôn Đào chẳng phải là ngự quỷ sư cấp 4 sao? Anh mau khuyên Mạc Lâm bình tĩnh lại đi. Phượng Minh Ngữ sốt đến sắp khóc, vội trả lời, khuyên không nổi luôn. Lúc này Linh Khê cũng trả lời trong nhóm, chọc tới Tôn gia rồi à? Vậy thì giờ tôi qua ngay đây. Vân Lâm thấy tin nhắn của Linh Khê thì mừng rỡ ngay. Đúng rồi, Linh Khê, cậu quên Tôn gia mà, mau qua nói đỡ vài câu đi. Phượng Minh Ngữ cũng vội trả lời, mau tới đi, nếu tới muộn, em là chỉ còn kịp nhặt xác Mạc Lâm thôi. Cùng lúc đó, đám quỷ khế ước của bọn chúng đã nhào về phía tôi. Phượng Minh Ngữ thấy cảnh đó, nghiến răng định liều kéo tôi rời đi. Nhưng đúng lúc ấy, một tràng tiếng quỷ đột nhiên vang lên, tiếng quỷ gào nối tiếp nhau không dứt. Phượng Minh Ngữ kinh ngạc nhìn quanh người tôi, chỉ thấy đám quỷ ấy như gặp phải thiên địch mà tháo chạy tán loạn. Phượng Minh Ngữ dụi mắt, đến lúc này mới xác định không nhìn nhầm, đám quỷ này đúng là đang sợ hãi thật. Cô ấy thậm chí còn nhìn thấy 3 con quỷ bị chém ngang lưng chỉ trong nháy mắt, rồi tan biến giữa không trung. Chỉ thấy nơi đầu ngón tay phải của tôi, mũi kiếm liên tục xoay tam lưu loát như nước chảy mây trôi. Thế là chỉ trong chưa đầy 10 mấy giây, hơn 20 con quỷ khế ước đã chết quá nửa. Phượng Minh Ngữ nhìn thanh trường kiếm trong tay tôi, lẩm bẩm kinh ngạc, đây là quỷ khí gì vậy mà mạnh dữ thế? Đúng lúc ấy, sau lưng tôi đột nhiên xuất hiện một tên đàn ông cầm một món quỷ khí hình xoắn ốc đâm thẳng tới.
Phượng Minh Ngữ còn đang tưởng tôi sắp bị thương thì đã thấy tôi trở tay để kiếm ra, và một tiếng, cánh tay đang còn quỷ khí của tên đó bị chém đứt ngay tại chỗ. Sau khi xử lý gần hết đám quỷ khế, chỉ còn một con lơ lửng giữa không trung. Con quỷ này có quỷ ki khá thú vị nên tôi định thu phục chứ không giết nó. Mà con quỷ khế ước ấy cũng nhận ra tình hình không ổn, bên định quay về nhập lại cơ thể chủ nhân. Tôi chỉ vừa giơ tay lên đã trực tiếp trấn áp nó. Tôi thu nó vào trấn quỷ thư. Đinh, chúc mừng ngài nhận được quỷ dịch chuyển tức thời. Sau khi sử dụng, có thể lập tức xuất hiện ở vị trí xa nhất trong tầm mắt. Cùng lúc đó, một gã đàn ông chắc cảm nhận được mình đã mất liên kết với quỷ khế ước, liền gào lên với tôi. Dựa vào đâu mà mày cướp quỷ khế ước của tao? Trả quỷ khế ước lại cho tao. Tôi đá văng hắn ra, rồi lạnh lùng nhìn những kẻ còn lại. Còn ai không phục nữa, cứ bước ra đây. Cả hiện trường im phăng phắc, không ai dám hé răng nửa lời. Phượng Minh Ngữ cảm giác như cả người mình tê dại. Vô lý vậy sao? Cô ấy đã nghĩ tới đủ loại kết cục, chỉ duy nhất không ngờ rằng một mình tôi lại có thể giết hơn 20 con quỷ khế ước. Còn lúc này tôi đã bước vào trong phòng. Tên trộm nấp trong góc sợ đến mặt trắng bệch, không còn vẻ ngông nghênh ban nãy nữa. Xin lỗi, đại ca, tha cho tôi đi. Vừa nói, tên trộm vừa ngoan ngoãn đặt 1 vạn minh tệ xuống đất. Còn Phượng Minh Ngữ thì lại có chút luống cuống. Anh một mình đập tan cả địa bàn của Tôn gia rồi. Khỏi phải nói, Tôn gia chắc chắn đang trên đường tới đây. Quả nhiên không bao lâu sau, một người đàn ông trung niên xuất hiện ngay trước cửa. Hắn nhìn đại sảnh tan hoang bừa bộn, lạnh giọng chất vấn tôi. Thằng nhóc, mày có ý gì đây? Tôi chỉ tiện tay dạy dỗ đám thuộc hạ của ông. Tôn Đào hừ lạnh một tiếng. Mày không thấy mình làm quá đáng rồi sao? Hắn vừa dứt lời, tôi đã đạp thanh trường kiếm lên vai Tôn Đào, rồi mỉm cười nói, tôi không thấy mình quá đáng gì cả. Ngay sau đó tôi sa sầm mặt. Tâm trạng tôi hiện giờ không được tốt lắm. Tốt nhất ông đừng chọc vào tôi. Tôn Đào giơ tay định bẻ gãy thanh kiếm đang đặt trên vai mình, nhưng ngay khoảnh khắc tay hắn chạm vào lưỡi kiếm, quỷ khế ước trong cơ thể hắn lập tức truyền ra cảm xúc sợ hãi. Đừng chọc hắn, người sẽ chết đấy. Tuyệt đối đừng chọc vào hắn. Phải biết rằng đây chính là quỷ khế ước cấp khủng bố của hắn. Vậy mà giờ phút này lại nảy sinh cảm xúc sợ hãi. Phượng Minh Ngữ nuốt khan một cái. Mạc Lâm đúng là quá dữ, ai cũng không ngán. Đối mặt với ngựa quỷ sư cấp 4, vậy mà chẳng hề chùn bước, thậm chí còn dám khiêu khích. Ngay lúc Phượng Minh Ngữ nghĩ hai bên sắp đánh nhau, thì Tôn Đào lại nở nụ cười lấy lòng. Cậu làm vậy không hề quá đáng, là bọn chúng sai. Tôi thu kiếm lại, lạnh lùng nói, quản cho tốt người của ông. Nếu còn có lần sau, tôi không ngại dạy dỗ luôn cả ông đâu. Tôn Đào lập tức đáp, tôi hiểu rồi. Thái độ ấy hoàn toàn không hề có chút tức giận nào. Một tên đàn em đứng bên cạnh không nhịn bước lên nhắc, Tôn gia, thằng nhóc này đã phá nát địa bàn của chúng ta, thậm chí còn cướp mất quỷ khế ước của các anh em. Chẳng lẽ cứ bỏ qua vậy? Tôn Đào lập tức tát bằng tên đó. Tôi quay sang hỏi Phượng Minh, đây là chợ đen, giết người chắc không cần gánh hậu của gì đâu nhỉ? Phượng Minh Ngữ vội vàng đáp, đúng là không cần. Tôn Đào vô thức toát mồ hôi lạnh. Rõ ràng câu nói đó chính là nhắm vào hắn. Nếu hắn thật sự còn dám làm điều gì quá phận, thì hôm nay nơi này chắc chắn sẽ có người chết. Tôn gia đã biết điều như vậy, tôi liền dẫn theo Phượng Minh Ngữ vẫn còn đang ngơ ngác. Phượng Minh Ngữ vội mở nhóm chat ngựa quỷ xá Vân Xuyên, chỉ thấy trong nhóm đang tràn ngập tin nhắn hỏi tình hình hiện giờ ra sao. Phượng Minh Ngữ liền nhắn với Linh Khê, cậu khỏi cần đến nữa, chuyện đã giải quyết xong rồi. Mạc Lâm bị giải quyết rồi à? Mạc Lâm bị đánh chết rồi sao? Tôn gia ra tay rồi hả? Trong nhóm lập tức lại bị đủ loại câu hỏi spam điên cuồng. Phượng Minh Ngữ giờ khóc giờ cười, nhắn vào trong nhóm, anh ấy không sao. Con lão chó già Tôn gia kia cũng không dám gây sự với Mạc Lâm. Một mình Mạc Lâm đã đập nát cả địa bàn của Tôn gia, đỉnh quá đi, đúng là vô địch luôn. Đến Tôn gia cũng không dám chọc vào sau mấy dòng đó. Anh ta mà kệ nhóm chat đang sôi sùng sục, cắt điện thoại đi, rồi chỉ vào thanh trường kiếm bên hông tôi, khó hiểu hỏi, Mạc Lâm, món quỷ khí này của anh rốt cuộc thuộc cấp bậc nào? Tôi không trả lời. Chuyện liên quan đến âm khí, không cần thiết phải nói cho người dương gian biết. Thấy tôi không muốn trả lời, Phượng Minh Ngữ đành đánh trống lảng sang chuyện khác. Quỷ khế ước của anh cũng là cấp khủng bố à? Tôi lắc đầu đáp, không. Phượng Minh Ngữ kinh ngạc che miệng, chẳng lẽ là quỷ cấp ác mộng? Tôi không trả lời trực diện mà giục luôn, được rồi, đừng nhiều chuyện nữa, chẳng phải anh đang giúp tôi tra tin sao? Phượng Minh Ngữ hoàn hồn sau cơn chấn động nói, đúng, đi bên này. Chẳng mấy chốc, hai chúng tôi đã tới một tiệm nhỏ vô danh. Trong tiệm có một ông lão đang ngồi. Phượng Minh Ngữ chỉ vào ông ta rồi nói với tôi, đây là cậu tôi. Lưu Phong dừng việc trong tay lại, ngẩng đầu cười nói, Minh Ngữ tới rồi à? Lâu rồi không gặp cháu, dạo này thế nào? Phượng Minh Ngữ đáp, cũng ổn à. Nói rồi lại giới thiệu, đây là bạn cháu, Mạc Lâm. Nghe thấy tên tôi, Lưu Phong ghé sát lại, quan sát tôi thật kỹ rồi nói, ta biết cậu. Mấy hôm trước cậu quậy banh nhà họ Tiền, hôm qua còn suýt chút nữa là tung cả tổng bộ ngựa quỷ xã. Hơn nữa, tên nhóc cậu còn bán ra mấy món quỷ khí cực phẩm. Nghe Lưu Phong nói vậy, tôi lập tức hiểu ra, mạng lưới tin tức của ông cậu Phượng Minh Ngữ quả thật rất lợi hại. Lưu Phong lại lên tiếng, tin ta có chuyện gì? Tôi đi thẳng vào vấn đề. Tôi muốn hỏi thăm, gần đây ai đã bắt đi một quỷ hài tử? Lưu Phong nghe xong liền lấy ra một cuốn sổ, để ta xem giúp cậu. Vừa nói, ông ta vừa nhanh tay lật tìm. Chẳng bao lâu sau, ông ta đã tìm ra tin tôi cần. Ông chép lại tin tức ấy lên một tờ giấy, rồi đưa cho tôi và nói, tin cậu muốn ở trên này, 1000 minh tệ, không mặc cả. Tôi không chần chừ, lấy ra 1000 minh tệ đưa cho ông ta. Sau đó tôi nhận lấy tờ giấy rồi mở ra. Trên giấy viết rằng, quỷ hài tử bị đệ tử của Kỳ đạo quán bắt đi. Sau khi giao dịch xong, Phượng Minh Ngữ nói, tin của cậu tôi chuẩn lắm, chỉ cần là tin ông ấy đưa cho anh thì đảm bảo 100% là thật. Tôi gật đầu rồi hỏi, Kỳ đạo quán ở đâu? Là nơi thế nào? Phượng Minh Ngữ lập tức trừng lớn mắt, kêu lên, tổ tông ơi, anh không định lại tới Kỳ đạo quán gây sự đấy chứ? Tôi bất lực nói, cũng không hẳn là gây sự, tôi chỉ tới lấy lại chút đồ thôi. Phượng Minh Ngữ rõ ràng không tin, khẽ bĩu môi nói, Kỳ đạo quán có địa vị rất cao ở Vân Xuyên. Ở Vân Xuyên có 2 đạo quán lớn hơn cả. Đầu tiên là Tịnh Từ Đường,
Đạo quán còn lại chính là Kỳ đạo quán. Tịnh Từ Đường có cả ngự quỷ sư lẫn đạo sĩ, còn Kỳ đạo quán thì toàn bộ đều là đạo sĩ. Chắc có hơn chục đạo sĩ đấy. Tôi vừa xoa cằm vừa suy nghĩ, tôi chưa từng tiếp xúc với đạo sĩ, nhưng sư phụ tôi khi còn ở dương gian cũng là một vị thiên sư được người người kính, cũng thuộc đạo môn nhất phái. Phượng Minh Ngữ thấy tôi im lặng, liền nói tiếp. Kỳ đạo quán là đạo sĩ chính thống, bọn họ có thủ đoạn bắt quỷ chuyên nghiệp, nguồn thu chủ yếu cũng là giúp người khác bắt quỷ, thỉnh thoảng làm thêm chút chuyện khác, ví dụ như mua bán quỷ các kiểu. Tôi gật đầu nói, được rồi, tôi hiểu rồi. Nói xong, tôi xoay người rời đi. Phượng Minh Ngữ nhìn theo bóng lưng tôi, cực kỳ cạn lời. Tên Mộng Lâm này rõ ràng chẳng nghe lọt tai chút nào. Nghĩ đi nghĩ lại, Phượng Minh Ngữ vẫn đuổi theo. Anh ta sợ lát nữa tình hình sẽ không thể cứu vãn nổi.